Xuyên không Trung Hoa kính chào quý vị. Nếu không phải tại ngươi, thì bọn ta có bị nhốt ở cái chốn này không? Đồ không biết xấu hổ, ngươi còn mặt mũi nào mà ngủ được hả? Dậy ngay cho ta, ngươi đúng là mặt dày mày dạn. Ta đường là dân cửu bát ngũ, tiến sĩ văn học Hán ngữ cổ đại, xuyên không về đại càng tham gia khoa cử, dốc hết tâm huyết viết ra bài trị quốc sách. Tưởng đâu sẽ một bước lên mây, ai ngờ lại bị con trai của thủ phụ Hạng Sùng Văn, là tên Hạng Minh Yến sao chép, lại còn vu khống ta gian lận. Thẩm Du Xuyên, nếu ngươi còn chút lương tâm, thì mau khai ra đồng bọn của ngươi đi, đừng có làm liên lụy đến những người vô tội như bọn ta. Bọn họ chính là quan viên bị liên lụy trong án gian lận của ta. Hắn còn trông mong bọn họ bảo vệ hắn sao? Sao có thể khai ra được chứ? Ta phỉ vào. Thôi đừng có phỉ phui nữa, các vị đại nhân, các vị nghĩ mà xem, Thẩm Du Xuyên ta trên răng với Peter, ta lấy đâu ra tiền để đi hối lộ quan coi thi, để chép lại bài sách luận của Hạng Minh Yến chứ? Ta là bị oan mà. Cái gì? Nói như vậy là Hạng Minh Yến chép bài của ngươi sao? Đúng vậy, Hạng Sùng Văn, cái lão tặc này, hắn hại ngươi thì thôi đi, lại còn hại lây cả bọn ta. Hạng Sùng Văn đúng là kẻ xấu xa, vô liêm sỉ. Đúng, bọn ta chỉ là bị liên lụy thôi. Còn ngươi, Hạng Sùng Văn hiện nay nắm giữ một nửa triều đình, vì con trai của mình, chắc chắn lão sẽ giết ngươi diệt khẩu. Ngươi chết chắc rồi. Đúng, khoan đã. Lũ quyền quý chẳng có tên nào tốt đẹp cả, phải nghĩ cách tự cứu mình thôi. May mắn duy nhất là kiếp trước ta đã đọc nát sử sách, chứng kiến quá nhiều vụ gian lận khoa cử. Trên bài thi ta đã để lại hậu chiêu, chỉ cần cho ta cơ hội kêu oan, ta nhất định có thể lội ngược dòng. Chỉ sợ là chúng lôi ta ra chém luôn. Thẩm Du Xuyên, lôi ra chém. Đề thẩm. Cơ hội đến rồi. Tên Hạng lão tặc này tâm địa độc ác, tuyệt đối sẽ không để cho con trai hắn gặp phải bất kỳ mối họa ngầm nào, chắc chắn sẽ muốn nhổ cỏ tận gốc đây mà. Cái gì thế này? Tiểu tỷ tỷ này là ai đây? Nhìn dáng vẻ có vẻ lai lịch không nhỏ đâu. Nguyệt, muội ruột của Tân Đế, trưởng công chúa Nam Cung Nguyệt. Ngươi chính là kẻ đã sao chép bài của Hạng Minh Yến. Thẩm Du Xuyên, không phải đâu tiểu tỷ tỷ. Bài trị quốc sách này là do học sinh viết, chứ không phải sao chép đâu ạ. Hỗn xược, đường là con trai của thủ phụ, sao lại đi sao chép của ngươi? Ai mà biết được. Tiểu tỷ tỷ, ta xin được cùng tên Hạng Minh Yến kia ngự tiền đối chất. Nếu không thể tự chứng minh sự trong sạch, ta cam tâm chịu cực hình. Một sĩ tử Hàn môn lại dám đưa ra yêu cầu như vậy, dũng khí đáng khen. Hy vọng ngươi thực sự có bản lĩnh đó. Bệ hạ có chỉ, giải Thẩm Du Xuyên và Hạng Minh Yến lên triều, ngự tiền đối chất. Khi hoàng đế còn là thái tử, Hạng Sùng Văn kiêm nhiệm chức thái tử thái sư, ngộ nhỡ người thiên vị, chẳng phải ta chắc chắn phải chết sao? Sao thế? Ngươi sợ à? Không đúng, nếu hoàng đế thực sự thiên vị Hạng Sùng Văn thì có thiếu gì cách khiến ta nhận tội chịu chết, cần gì phải ngự tiền đối chất. Nhưng nay người lại đích thân thẩm tra án này, chứng tỏ người không tin tưởng Hạng Sùng Văn. Các triều đại lịch sử, Tân Đế đăng cơ, những vụ án ghét bỏ lão thần nhiều không đếm xuể, ta vẫn còn cơ hội. Không sợ đâu, ta chỉ không ngờ là lại kinh động đến cả lão nhân gia ngài ấy. Ngài ấy trăm công nghìn việc, khiến ta vừa kinh hãi lại vừa thụ sủng nhược kinh. Ngươi cũng khéo mồm đấy. Công chúa, ta nhìn dáng vẻ của hắn dường như rất nắm chắc phần thắng. Lẽ nào thực sự là Hạng Minh Yến chép bài của hắn? Hạng Minh Yến và người vốn có hôn ước mà. Nếu như ta đâu có đồng ý hôn ước với hắn, hôn sự của bản cung phải do tự mình làm chủ. Nếu hắn thực sự dám gian lận, bản cung nhân tiện đã hắn luôn. Giải đi. Bệ hạ, trị quốc sách của Thẩm Du Xuyên và Hạng Minh Yến câu chữ giống hệt nhau. Chuyện sao chép này, chứng cứ đã rõ ràng. Đám quan lũng sĩ tộc này lại tâu xin bệ hạ đích thân thẩm tra, không biết cảm thông cho nỗi vất vả của thánh thượng. Tâm này đáng chém. Bệ hạ, Thẩm Du Xuyên chỉ là một đệ tử Hàn môn, một thân một mình vào kinh ứng thí, không quyền không thế, làm sao có thể gian lận khoa cử, làm sao có thể lo lót quan hệ giang nam sĩ tộc, vội vã định tội như vậy, rằng trong chuyện này ắt có ẩn tình. Ý của Trang đại nhân là lão phu đường là thủ phụ, lại đi vu khống một sĩ tử Hàn môn sao? Hạng các lão hiểu lầm rồi. Văn Thánh hiển linh đã xác định là do trị quốc sách gây ra, tác giả của nó chắc chắn là bậc kỳ tài tuyệt thế, tuyệt đối không thể nhầm lẫn. Nghiêm các lão nói rất đúng, tên Thẩm Du Xuyên này mới là kẻ gian lận, hay là bị kẻ gian vu oan giá họa? Vội vàng kết luận như vậy chẳng phải là hơi sớm quá rồi sao? Rốt cuộc là lão phu vu oan cho Thẩm Du Xuyên, hay là có kẻ muốn chụp lên đầu con trai ta cái mũ gian lận thi cử, rồi tiện thể nhổ cỏ tận gốc lão phu? Đủ rồi, hai phe Giang Nam và quan lũng các ngươi suốt ngày chỉ biết cả giá ầm ĩ. Trong mắt các ngươi còn có trẫm không? Hay là cái ngai vàng này để các ngươi lên mà ngồi? Thần không dám. Vậy thì ngậm miệng lại cho trẫm. Văn Thánh hiển linh, sự việc hệ trọng, nếu giết nhầm nhân tài ắt sẽ tổn hại đến văn mạch của đại càng ta, nên trẫm triệu Thẩm Du Xuyên đến ngự tiền đối chức, bất kỳ kẻ nào cũng không được bàn tán thêm. Bệ hạ thánh minh. Thần tuân chỉ, dẫn giải Thẩm Du Xuyên vào điện. Hoàng huynh, người đã được đưa tới rồi. Hoàng huynh, người đã được đưa tới rồi. Học sinh Thẩm Du Xuyên tham kiến bệ hạ. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế. Ngẩng đầu lên.
Mấy ngày nay, ta đã học thuộc lòng bài trị quốc sách, lầu lầu như cháo chảy, cách dùng từ, đặt điển tích đều đã nghiên cứu vô cùng thấu đáo. Chỉ có một điển cố nhỏ xíu là ta chưa tra ra được nguồn gốc, nhưng chắc không sao đâu. Chỉ cần có thể tranh luận với Thẩm Du Xuyên, bất phân thắng bại, biến mọi chuyện thành mớ bòng bong, thì cha ta tự khắc sẽ có cách để gán tội danh lên đầu hắn. Thẩm Du Xuyên, rõ ràng là ngươi đã sao chép sách lược của ta. Bệ hạ nhân đức, cho phép đối chất trước ngự tiền, chính là cho ngươi một cơ hội. Ta khuyên ngươi sớm ngày nhận tội, kẻo làm liên lụy đến cửu tộc. Cha mẹ ngươi ở quê nhà đã bị tống giam rồi, nếu ngươi sớm nhận tội, thánh thượng có lẽ sẽ tha mạng cho bọn họ. Ông đây mới xuyên không tới ngay trước kỳ thi, cửu tộc nhà Thẩm Du Xuyên thì liên quan quái gì đến ta chứ? Ta liều mạng một phen, may ra họ còn đường sống, chứ nếu nhận tội thì mới đúng là cho cả họ bay màu đấy. Nếu ông đây có ngã ngựa mất mạng ở chỗ này, biết đâu lại xuyên không về được. Cái thời hiện đại có smartphone, có máy tính xịn, lại còn có phim ngắn để cày nữa chứ, vẫn sướng hơn ở đây làm kẻ đội nồi cho thiên hạ. Đồ mặt dày vô sĩ, ta hỏi ngươi, trong truyện quốc sách từng trích dẫn, vào thời ấy, nhật nguyệt sáng soi, mưa thuận gió hòa, trăm họ cày ruộng mà ăn, đào giếng mà uống, chẳng biết cái khổ của chính sự hà khắc, chẳng nghe tiếng quấy nhiễu của binh đao. Điển cố này xuất xứ từ đâu? Quả nhiên là hỏi cái này. Toàn bộ bài trị quốc sách này, mọi điển cố trong đó ta đều nắm rõ như lòng bàn tay. Duy chỉ có câu này, ta đã tra cứu khắp hàng lâm viện và các điển tịch tại tập hiền quán đều không hề có ghi chép. Thậm chí ngay cả các vị đại nho học rộng tài cao cũng chưa từng nhìn thấy bao giờ. 10 phần thì có đến 8-9 phần là người viết dựa trên những điều mắt thấy tai nghe trong dân gian, rồi tùy tiện đưa vào, chứ chẳng có điển cố nào cả. Câu này lạ quá, chưa thấy bao giờ. Rốt cuộc là xuất xứ từ đâu? Các vị đại nhân có ai biết hay không? Chuyện này ta cũng chưa từng nghe qua, ta cũng không biết. Câu này quả thực quá hẻo lánh, ta chưa nghe bao giờ. Công chúa, ta đọc sách ít, càng chưa từng nghe nói đến, cả văn võ bá quan đều không biết, chắc chắn là không có điển cố nào đâu. Đây là do những năm đầu ta đi du ngoạn, tình cờ nghe một tên tiểu lại kể lại nên viết vào văn, chứ chẳng phải điển cố gì cả. Suy cho cùng, đạo làm văn chỉ cầu ý tứ thông suốt, đâu cần chữ nào cũng phải có sách mách có chứng, đúng không? Ngươi cười cái gì? Ta đoán ngay là ngươi sẽ nói như vậy mà. Ngươi chắc chắn là không có điển cố chứ? Chẳng lẽ câu này có điển cố thật sao? Không thể nào, ta không tin một kẻ xuất thân bần hàn lại đọc nhiều sách hơn ta, chắc chắn là đang giả thần giả quỷ để lừa ta thôi. Ta chắc chắn. Bệ hạ, điển cố này xuất phát từ huyện Chí quê hương thần, Vạn Châu huyện Chí, quyển thứ 9, bài trị dân luận, có ghi chép về tri huyện Vạn Châu triều trước là Hoàng Thế An và kinh nghiệm cai quản của ông ấy, mà Hạng Minh Yến sinh ra ở kinh đô, lại khẳng định là không có điển cố, đủ thấy bài trị quốc sách này căn bản không phải do hắn viết. Ngươi nói bậy, câu này rõ ràng là cái đầu ngươi ấy. Nếu bệ hạ không tin, có thể phái người đi lấy Vạn Châu huyện Chí, tra cứu là sẽ rõ. Nếu như không có, ta xin dâng cái đầu này cho ngươi. Chẳng lẽ có điển cố này thật sao? Thế thì Hạng Minh Yến hết đường chối cãi rồi. Nói như vậy, chẳng lẽ Thẩm Du Xuyên mới là người bị đạo văn? Ta thấy rất có khả năng, dù sao Thẩm Du Xuyên cũng chỉ là kẻ bần hàn, làm sao có thể chép được bài thi của Hạng Minh Yến chứ? Công chúa, xem ra người này thực sự lật ngược tình thế rồi, cũng có chút bản lĩnh, chứ không phải kẻ chỉ biết hư trương thanh thế, đại học sĩ đâu. Thần có mặt. Lời Thẩm Du Xuyên nói có đúng sự thật không? Bệ hạ, huyện Chí địa phương này quá mức hẻo lánh, thần cũng không rõ, vẫn cần phái người đến huyện Vạn Châu lấy về đây đối chiếu. Người đâu? Trẫm ra lệnh cho hai người đích thân đến huyện Vạn Châu lấy cuốn huyện Chí về đây, đi nhanh về nhanh. Tuân chỉ. Hạng Minh Yến, nếu điển cố này thực sự xuất phát từ Vạn Châu huyện Chí, bệ hạ, cho dù câu này có nằm trong Vạn Châu huyện Chí thì cũng chưa chắc chứng minh được điều gì. Những năm gần đây, khuyển tử du ngoạn tứ phương, có lẽ năm xưa tên tiểu tư kể lại chuyện này đã từng đọc qua huyện Chí, nhưng khi nhắc đến lại không nói rõ nguồn gốc, nên khuyển tử không biết, cũng là lẽ thường tình. Lão già Hạng Sùng Văn này khéo bào chữa thật đấy. Không sai, bệ hạ, học sinh năm xưa đi du ngoạn cũng từng ở lại huyện Vạn Châu một thời gian, chuyện này huyện lệnh có thể làm chứng. Đã là tiểu tư kể lại, sao lại lôi huyện lệnh ra làm chứng? Hạng Minh Yến, cái tên tiểu tư ở huyện Vạn Châu gì đó, hắn tên họ là gì? Có thể để thị vệ tiện thể áp giải về đây luôn không? Chỉ là một tên tiểu tư quèn, nói bâng quơ vài câu, ta làm sao biết hắn tên là gì? Vậy là không có nhân chứng rồi. Ta. Bệ hạ, Thẩm Du Xuyên có thể nói rõ xuất xứ văn chương, còn Hạng Minh Yến thì ấp úng, quanh co, chắc chắn có điều mờ ám, xin bệ hạ minh xét. Nghiêm đại nhân, chỉ vì một điển cố không nói rõ ràng mà muốn gán cho con trai ta, cái tội danh gian lận tày đình sao? Ý đồ vu khống này, chẳng phải quá lộ liễu rồi sao? Hạng các lão, hạ quan chỉ là muốn gán tội cho người khác thì thiếu gì lý do. Được rồi, Đậu Ái Khanh, Khanh là đại học sĩ Long Đồ Cát, kim tế tụ quốc tử giám, lãnh tụ văn đàn triều ta, hãy nói xem ý kiến của Khanh thế nào. Bệ hạ, thần cho rằng đã là mỗi người một lý lẽ, chi bằng bệ hạ đích thân ra đề, bắt hai người bọn họ viết một bài sách luận ngay tại đây, so tài cao thấp. Như vậy, ai là người có tài thực học, ai là kẻ đạo văn sao chép, thử một lần là biết ngay, vàng thật không sợ lửa. Đã như vậy, trẫm sẽ ra đề ngay tại đây. Hai người có ý kiến gì không? Học sinh không có ý kiến. Bệ hạ, hắn không có ý kiến. Thẩm Du Xuyên có thể viết ra trị quốc sách, một tuyệt phẩm như vậy, chắc chắn là do ăn may thôi. Đổi sang đề tài khác đi. Bản công tử chưa chắc đã sợ hắn, chỉ cần đấu một trận kẻ 8 lạng người nửa cân, phụ thân chắc chắn có thể bóp chết tên tiểu tử hàng môn sâu kiến này. Được. Nhưng mà ra đề thi gì bây giờ? Bẩm báo. Bệ hạ, sứ thần nữ chân Hoàng Nhan Hồng Liệt cầu kiến. Bệ hạ chưa hề triệu kiến, hắn dám tự tiện xông vào điện. Hoàng Nhan Hồng Liệt, nữ chân các ngươi muốn tạo phản hay sao? Sứ thần nữ chân Hoàng Nhan Hồng Liệt tham kiến hoàng đế Đại Càn, lần này phụng mệnh thủ lĩnh Hoàng Nhan A Cốt, nguyện dân biểu xin hàng lên Đại Càn, mãi mãi ngưng chiến,
chỉ cầu đại càng có thể đem vùng đất Liêu Đông ban cho nữ chân chúng ta làm nơi an cư lạc nghiệp. Lão Sược, bệ hạ, những năm nay nữ chân cướp đoạt mấy thành trì ở Liêu Đông của ta, đành nghĩa là xin hàng, thực chất là tầm ăn rỗi, rõ ràng là muốn cắt cứ Liêu Đông. Ủng binh tự lập, xin bệ hạ xuất binh chinh phạt Liêu Đông, giữ gìn tôn nghiêm triều đình. Xin bệ hạ xuất binh chinh phạt Liêu Đông, giữ gìn tôn nghiêm triều đình. Muôn vàng không thể, chiến tranh vừa nổ ra, sinh linh sẽ lầm than. Liêu Đông chỉ là vùng đất chật hẹp, dùng nó đổi lấy trăm năm an ổn cho đại càng, sao lại không làm? Cầu xin bệ hạ ngưng diệt binh đao, để dân chúng nghỉ ngơi. Cầu xin bệ hạ ngưng diệt binh đao, để dân chúng nghỉ ngơi. Bệ hạ, bộ lạc nữ chân lòng lan dạ thú, hôm nay cho Liêu Đông, ngày mai chắc chắn sẽ được đằng chân lân đằng đầu, đòi luôn trọng trấn yên dân, tuyệt đối không thể nuôi ông tay áo. Bộ lạc nữ chân chỉ có vài chục vạn người, làm sao nuốt trôi được nhiều đất đai như vậy? Ta thấy Nghiêm đại nhân đúng là lo bò trắng răng. Hàng Các lão, ngài là tiết tiền thuế của Giang Nam sĩ tộc chứ gì? Nghiêm đại nhân cai quản 2 bộ binh và công, đại bác vừa nổ, giang rong đầy kho, ta thấy quan lũng sĩ tộc các người có phải lại muốn kiếm chác đến bồn đầy bát tràng rồi nhỉ? Đủ rồi, còn có người ngoài ở đây, còn ra thể thống gì nữa? Các vị quan lớn của đại càng cũng chỉ đến thế mà thôi. To gan, Lão Sược, quả thực là vô lễ. Hoàng đế bệ hạ, thủ lĩnh ta đã nói rồi, một là đáp ứng yêu cầu của chúng ta, hai bên giao hảo, mãi không còn binh đao, bằng không Trung Nguyên trù phú nhường này, ngộ nhỡ nữ chân bọn ta ngày nào đó không kìm được mà huy quân Nam Hạ. Lão Sược, các ngươi dám sao? Thần ở dịch quán, đợi câu trả lời của bệ hạ. Bộ lạc nữ chân khinh trẫm quá đáng, bệ hạ bớt giận. Bớt giận, chỉ biết bảo trẫm bớt giận. Triều đình nuôi các ngươi có tác dụng gì? Cái trẫm cần là đối sách. Thần đáng chết. Hoàng huynh, việc Liêu Đông phức tạp khó quyết, cần bàn bạc kỹ lưỡng, chi bằng lấy việc này làm đề, để hai người bọn họ viết một bài sách luận. Một là khơi gợi ý kiến của văn võ bá quan, hai là xem thử trình độ hai người ra sao, vẹn cả đôi đường. Hôm qua cha dự khéo đã xem qua các học sĩ Hàn Lâm viện sách luận về Liêu Đông, viết về cái này, ta tuyệt đối không thể thua tên Thẩm Du Xuyên đó. Cha làm vậy là sứ giả nữ chân sắp đến, muốn lấy danh nghĩa xin hàng để đòi triều đình dùng Liêu Đông. Đó chẳng phải chuyện tốt sao? Mấy năm nay đánh nhau với nữ chân, khiến thuế má Giang Nam chúng ta tăng lên liên miên, các đại thế gia khổ không tả xiết, trực tiếp đưa Liêu Đông cho chúng. Sau này chúng ta cũng được yên ổn. Nhưng mà quan lũng sĩ tộc chưa chắc chịu từ bỏ cơ hội đục nước béo cò kiếm chác này, cho nên cha đã bảo các học sĩ Hàn Lâm chuẩn bị viết một bài sách luận dâng lên thánh thượng, ngưng chiến bãi binh, con sắp bước vào quan trường, vừa khéo học hỏi chút. Bệ hạ, học sinh đối với cục diện Liêu Đông cũng có chút nghiên cứu, nguyện ý thử sức. Thẩm Du Xuyên, còn ngươi, sách luận về Liêu Đông. Kiếp trước Tô Tuân từng mượn lịch sử thời chiến quốc, 6 nước hối lộ Tần mà diệt vong, viết ra lục quốc luận, mỉa mai chuyện Bắc Tống đối với Liêu, và Tây Hạ chịu nhục cầu hòa, lập luận sắc bén, khí thế hùng hồn, được mệnh danh là thiên cổ đệ nhất luận. Chuyện này với Giang Nam sĩ tộc và thái độ đối với nữ chân giống nhau đến nhường nào, tuyệt đối có thể đè bẹp Hạng Minh Yến. Thẩm Du Xuyên, ngươi nếu thấy khó khăn thì nhận tội ngay bây giờ đi, ta có thể cầu xin bệ hạ xử nhẹ cho ngươi. Hạng Minh Yến, ngươi nếu thấy khó khăn thì nhận tội ngay bây giờ đi, ta có thể cầu xin bệ hạ xử nhẹ cho ngươi. Ngươi, vậy thì bắt đầu đi. Người đâu? Ban bút mực. Hùng văn cỡ như lục quốc luận mà hạ bút viết ngay thì có hơi ảo quá. Phải giả vờ suy tư một chút đã. Xưa câu tiễn phục vụ nước Ngô, nằm gai nếm mật, cuối cùng trả được thù nước. Đầu thời Hán hòa thân, văn cảnh chi trị, mới chấn hưng võ bị. Nay nghị hòa, chẳng phải là quỳ gối đầu hàng, mà thực là để dưỡng sức dân, tích trữ quốc lực. Bài văn này của Hạng Minh Yến đánh trúng vào trọng điểm, không hổ danh là nhân tài mới nổi của đại càng ta. Nhưng có kẻ đến giờ vẫn chưa động bút. Ai chép của ai, nhìn qua là biết ngay rồi chứ. Đang lên ý tưởng đây, còn nói nữa chậm đánh đòn bây giờ. Ngươi cứ hoàn thành đúng giờ là được, kẻ khác không được tùy tiện chỉ trích, làm ảnh hưởng đến thí sinh. Thần tuân chỉ. Xưa Quản Trọng không chết vì tiểu tiết, mà làm nên nghiệp lớn cửu hợp. Trương Khiêm tạm khuất phục hung nô, cuối cùng thông thương Tây Dực. Cuối mong bệ hạ học theo cái trí của Hán cao tổ ở Bạch Đăng, bỏ cái dũng của kẻ thất phu, thực hành đạo Thánh Dương. Hạng Minh Yến tư duy mạch lạc, văn bút trôi chảy, lại biết rõ bệ hạ xưa nay giống tôn sùng các vua đầu thời Hán. Hắn viết thế này, bệ hạ có khi sẽ ngưng chiến, chấp thuận yêu cầu của nữ chân mất. Bệ hạ, học sinh đã viết xong. Bài văn này của Hạng Minh Yến, lời lẽ khẩn thiết, câu nào cũng có lý, thật là thượng thừa. Tài hoa như vậy, tuyệt đối không thể nào là sao chép. Kính xin bệ hạ minh xét. Kính xin bệ hạ minh xét. Đợi Thẩm Du Xuyên viết xong đã rồi hãy nói. Thẩm Du Xuyên lên ý tưởng hòm hòm rồi chứ. Thẩm Du Xuyên, nếu ngươi viết không ra thì mau nhận tội đi. Bệ hạ trăm công nghìn việc, không có thời gian lãng phí với ngươi đâu. Bẩm bệ hạ, cũng tạm tạm rồi à. Ngươi cứ đợi đấy, viết xong ta sẽ đánh đòn ngươi. Ngươi, Hạng Minh Yến đã viết xong rồi, ngươi mới động bút, ngu dốt chậm chạp như thế thì viết ra được cái thứ gì chứ? May mà thế giới này sau thời Tùy đã có sự sai lệch, không có nhà Tống. Đa tạ Tô lão Tuyền, nghiền nát bọn chúng thôi. Bắt đầu. Cũng không biết tên nhóc này là chủ chiến hay chủ hòa. Nếu hắn chủ hòa
thì chắc chắn là hai bài sách luận chủ hòa, lại mượn gió bẻ măng, tung tin gian lận thi cử ra ngoài, thế ắt sẽ ảnh hưởng sâu rộng. Đối với chúng ta, chẳng phải tin tốt lành gì, để ta xem thử. Hay cho cái câu con đường diệt vong, lập luận sắc bén, đánh trúng tim đen, bút lực hùng hậu, quả thật là chữ chữ như dao chém. Công chúa, Trang Nam Phong này xuất thân tiến sĩ, mà lại khiến hắn thất kinh bác đảo thế kia. Bài văn này của Thẩm Du Xuyên có chút thú vị đấy. Hay cho câu này cắt 5 thành, mai lại cắt 10 thành. Bề ngoài là bàn luận mối quan hệ giữa 6 nước và nhà Tần, thế nhưng nay đám sĩ tộc Giang Nam các ngươi thỏa hiệp với người nữ chân, chẳng phải y hệt chuyện 6 nước dâng đất cho Tần sao? Đúng là danh xứng với thực. Con đường diệt vong. Trang Nam Phong nói ai là con đường diệt vong hả? Ta đảo muốn xem cái kẻ chỉ biết sao chép văn thơ này viết ra cái thứ gì. Ăn nói hàm hồ, còn dám nói chuyện lật đổ, lý lẽ cứng nhắc. Đại càng đường đường chính chính của ta, sao có thể gì chút chuyện cỏn con này mà nghiêng ngã được? Bệ hạ, kẻ này yêu ngôn hoặc chúng, tâm địa đáng chém, phải đình chỉ thi cử ngay, tống giam hắn lập tức. Ngự tiền khảo hạch là ý chỉ của bệ hạ, ngươi dám tự ý ngăn cản, là muốn kháng chỉ sao? Bệ hạ, kẻ này yêu ngôn hoặc chúng, thần nhất thời thất thố, khẩn cầu bệ hạ tống giam kẻ này, xử trảm sau mùa thu. Đủ rồi, trẫm còn chưa xem xong, đâu đến lượt ngươi tùy tiện phán xét. Lui xuống, tên nhóc này rốt cuộc viết cái gì mà khiến Chu Chấn Diễn thất kinh đến thế? Vua nước Yên, nước Triệu mới đầu có mưu lược xa, có thể giữ được đất đai, nghĩa không dâng cho Tần, thế nên Yên tuy nước nhỏ mà mất sau cùng, đó là hiệu quả của việc dùng binh vậy. Hay không ngờ Thẩm Du Xuyên trong thì thư sinh trói gà không chặt mà bút lực lại hùng hồn đến thế. Giả sử ba nước đều yêu tiếc đất đai của mình, người Tề không phụ thuộc vào Tần, thích khách không đi, tướng tài còn đó, thì số lần thắng bại lẽ còn mất khi so sánh với nhà Tần. Có lẽ chưa dễ mà lường được, lấy đất dân cho Tần, để phong cho mưu thần trong thiên hạ, lấy tâm ý thờ Tần, để đãi ngộ kỳ tài trong thiên hạ, hợp sức hướng về phía Tây. E rằng người Tần muốn nuốt trôi cũng chẳng được vậy. Phu quân của ta khí thế thật bất phàm, mà bị cái uy thế của nước Tần bức bách, ngày cắt tháng xẻ, đến nỗi diệt vong, có lý, tuyệt diệu. Các lão, việc này mà đồn ra ngoài, ắt sẽ khiến quần chúng sục sôi, đòi quyết chiến với nữ chân. Đến lúc đó, làn sóng dân ý cuồn cuộn là không ngăn nổi đâu. Lẽ ra nên giết chết hắn ngay trong nhà lao hình bộ của ngươi. Hay cho câu nếu lấy thiên hạ to lớn thế này mà lại đi theo vết xe đổ của 6 nước, thì lại còn kém hơn 6 nước ấy nữa. Bệ hạ, kẻ này hướng quốc tử giám, trời giáng dị tượng, văn thánh hiển linh. Đây chính là trong truyền thuyết diệu bút sinh hoa, là diệu bút sinh hoa. Thật không ngờ bài lục quốc luận này lại kích hoạt được cảnh tượng diệu bút sinh hoa trong truyền thuyết. Thần tác, đây đúng là thần tác. Văn thánh đã hiển linh thì sao có thể là yêu ngôn hoặc chúng? Chẳng lẽ các ngươi đang nghi ngờ sự phán xét công bằng của văn thánh? Thần không dám. Nhớ lại cha ông thuở trước, dầm sương giải nắng, vạch lá tìm đường, mới có được tất đất cắm dùi. Con cháu lại xem nhẹ không tiếc, mang dân cho người như dứt bỏ cỏ rác. Tiên tổ đại càng ta giấy binh từ 800 tráng sĩ, nếm mật nằm gai, khai hoang mở cõi, mới có được tất đất Giang Bắc. Sau đó xu quân Nam Hạ chinh chiến 20 năm mới đánh hạ được Giang Sơn đại càng hiện tại. Ngày nay nếu trẫm đem đất Liêu Đông dân cho người khác như dứt bỏ cỏ rác, thì so với lũ chuột nhắt 6 nước kia có khác gì nhau? Bài luận này của Thẩm Du Xuyên là bài hùng biện đanh thép nhất mà trẫm từng thấy trong đời. Bệ hạ là bậc anh hùng thiếu niên, quyết không cắt đất, không bồi thường, không hòa thân, không nộp cống, mặc kệ bọn chúng. Thiên tử trấn thủ biên cương, quân dương tử chiến vì xã tắc. Được như vậy có thể sánh ngang Tần Hoàng Hán Vũ, công đức bao trùm muôn đời. Hay cho câu thiên tử trấn thủ biên cương, quân dương tử chiến vì xã tắc. Hướng Thái Miếu lại là tiên tổ cộng hưởng. Tiên tổ cộng hưởng không sai. Câu nói này của Thẩm Du Xuyên, thiên tử trấn thủ biên cương, quân dương tử chiến vì xã tắc, thế mà lại kích hoạt được sự cộng hưởng của liệt tổ liệt tông đại càng, sự cộng hưởng của tiên tổ hoàng thất. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Các lão, lần trước đại càng xuất hiện tiên tổ cộng hưởng đã là chuyện của hơn trăm năm trước rồi, khi thu phục yên dân thập lục châu. Tên tiểu tử này chỉ một câu mà lại tiêu đời rồi, tiêu đời rồi. Các khanh thấy chưa, đến cả liệt tổ liệt tông cũng ủng hộ Thẩm Du Xuyên. Đại càng đường đường chính chính của trẫm, sao có thể cúi đầu trước nữ chân nhỏ bé? Truyền chỉ cho Hoàng Nhan Hồng Liệt quay về, nhắn với Hoàng Nhan A Cốt rút khỏi Liêu Đông ngay, trẫm sẽ tha mạng cho hắn. Bệ hạ, muôn vàng không thể được. Một khi chiến sự nổ ra, chiến sự thì liên quan gì đến ngươi? Tể tướng thất trách, không cần trẫm phải nói nhiều nữa chứ. Hạng Sùng Văn, con trai ngươi gian lận, kẻ làm cha như ngươi cũng không thoát khỏi liên can đâu. Bệ hạ, cho dù sách lược trị quốc của Thẩm Du Xuyên viết tốt, cũng không thể chứng minh khuyển tử sao chép. Có lẽ chỉ là cách nhìn của hắn về Liêu Đông cao siêu hơn khuyển tử một chút mà thôi. Còn dám ngụy biện sao? Bệ hạ minh giám, nếu không có bằng chứng xác thực mà đã khép tội khuyển tử gian lận, thì lão thần không phục, bá quan văn võ trong triều e rằng cũng khó lòng tâm phục khẩu phục.
Mong bệ hạ tra ra chứng cứ, rồi hãy định tội để tránh làm tổn thương tấm lòng của sĩ tử trong thiên hạ. Mong bệ hạ tra ra chứng cứ, rồi hãy định tội. Các ngươi, đừng nóng, học sinh vẫn còn bằng chứng đây, chứng minh trị quốc sách là của học sinh. Thật sao? Nói trẫm nghe xem, bằng chứng nằm ngay trong bài thi, xử tử hắn ngay tại chỗ đi. Tên này trong hồ lô, rốt cuộc là đang bán thuốc gì vậy? Cứ bình tĩnh, chớ nóng vội, tên tiểu tử này tự tin như vậy, chắc chắn là còn hậu chiêu. Hắn đã thắng Hạng Minh Yến 2 ván liên tiếp rồi, nếu lại có thêm bằng chứng thép nữa, thì Hạng Minh Yến tuyệt đối không còn cơ hội lật ngược tình thế. Người đâu? Mang bài thi lên. Nhìn cho kỹ này, xem cho rõ này, bài thi này là do ta viết. Hạng Minh Yến, bài này là do ngươi viết, đúng không? Không sai, là bài thi của ta. Tiểu tử, rốt cuộc ngươi muốn làm cái trò gì, khiến ngươi phải quỳ xuống xin tha? Ngươi đừng có mà quá đáng. Ta quá đáng sao? Ngươi nhảy cao trong hố xí, đúng là quá quắt. Ta quá đáng ư? Ngươi, bệ hạ, xin hãy dùng bút son khoanh tròn mỗi đoạn văn, các chữ tương ứng, chữ đầu tiên của đoạn thứ nhất. Cứ thế mà suy ra. Các chữ tương ứng với số thứ tự đoạn. Chết dở, sao mà chết dở, sao mà chết dở? Hạng Minh Yến, ngươi rén rồi à? Ngươi. Hạng Minh Yến. Hạng Sùng Văn, ngươi tự mình xem đi. Hạng Sùng Văn, ngươi tự mình xem đi. Thẩm Du Xuyên, cái này, viết vào kỳ thi hội mùa xuân năm Thiên Khải thứ 3. Hạng Minh Yến, trên đề thi của ngươi, tại sao lại ẩn giấu tên của Thẩm Du Xuyên? Chẳng lẽ trong thiên hạ này lại có chuyện trùng hợp đến thế sao? Trùng hợp? Lừa quỷ chắc. Hạng Minh Yến, ngươi còn lời gì để nói không? Bệ hạ, học sinh. Hạng Sùng Văn, còn ngươi, đừng nói chuyện con trai ngươi gian lận, ngươi hoàn toàn không hay biết gì nhé. Bệ hạ minh xét, lão thần, quả thực hoàn toàn không biết gì cả. Cái thằng nghịch tử này, hạng gia ta cả nhà trung liệt, ngươi lại dám gian lận thi cử, xem ta có đánh chết thằng nghịch tử nhà ngươi không? Cha, con sai rồi, đều là lỗi của con không nên giấu cha mà gian lận, con, đủ rồi, tưởng để con trai gánh tội thay, là trẫm không trị được ngươi sao? Ngươi thân là cha, tội dạy con không nghiêm, chắc chắn là phải có chứ. Bệ hạ thánh minh, việc này nhất định phải nghiêm trị, truyền, bãi miễn mọi chức vụ của Hạng Sùng Văn, đem cả nhà họ Hạng lưu đày tới Liêu Đông. Cha, ông hoàng đế này thủ đoạn cao tay thật, không thừa nhận gian lận thì trị tội ông dạy con không nghiêm, cái vạ này ông không rũ bỏ được đâu. Muốn hòa đàm với nữ chân chứ gì? Đến Liêu Đông rồi, nói không chừng có thể gặp được Hoàng Nhan A Cốt đấy. Các ngươi cứ từ từ mà đàm phán. Bệ hạ thánh minh. Bệ hạ, các lão ngày ấy Thẩm Du Xuyên bị du oan vào ngục, ngươi là hình bộ thượng thư cũng không thoát khỏi liên can. Người đâu? Giam Chu Chấn Diễn vào ngục, điều tra nghiêm ngặt. Bệ hạ, lão thần oan uổng quá. Bệ hạ, gia phụ tuy rằng có lỗi, nhưng tội không đáng bị như vậy. Hơn nữa tuổi tác đã cao, cầu xin bệ hạ niệm tình gia phụ, từng có tình nghĩa thầy trò với người. Nếu trẫm không niệm tình thầy trò, thì đầu ngươi đã rơi xuống đất từ lâu rồi. Bệ hạ, học sinh nguyện lấy cái chết để tạ tội, chỉ cầu xin bệ hạ khai ân, tha cho cha, tha cho những người khác trong Hạng gia. Cầu xin bệ hạ khai ân. Lôi ra ngoài. Bệ hạ, lão thần bị oan mà. Bệ hạ, đúng là cha hiền con thảo mà. Công chúa, không ngờ tên Thẩm Du Xuyên này lại còn giữ lại một chiêu này, giấu tên bài thi. Hắn rốt cuộc đang toan tính điều gì? Hắn còn gài bẫy lật đổ cả Hạng Sùng Văn nữa đấy. Tài hoa kinh thế, đầu óc lại linh hoạt, không phải kẻ cứng nhắc nhạt nhẽo như đám hủ nho nghèo kiết xác. Thú vị đấy. Đường đường là một đương triều thủ phụ, vậy mà lại bị tên tiểu tử này chơi cho một vố thê thảm như vậy. Quả thực là kỳ tài hiếm có, không chỉ có thể khiến thư thánh hiển linh, mà còn khiến tiên tổ cộng hưởng. Tên tiểu tử này tiền đồ vô lượng, nhất định phải lôi kéo về phe chúng ta. Có cơ hội, hãy trò chuyện với hắn xem sao. Đã rõ, tình hình các khanh cũng đã thấy rồi. Truyền chỉ đưa Thẩm Du Xuyên vô tội phóng thích. Đa tạ bệ hạ. Bình thân. Tạ ơn bệ hạ. Sau khi Hạng Sùng Văn bị lưu đày, việc chấm thi khoa cử sẽ do Nghiêm Ái Khanh chủ trì. Thần lĩnh chỉ. Thượng thư hình bộ tạm thời do Thị Lan Trang Nam Phong đại lý. Thần tại chủ Long Ân, mấy người Trần Vũ bị liên lụy cũng thả hết ra cho trẫm. Thần lĩnh chỉ. Kiếp nạn này coi như đã qua rồi. Giang Nam sĩ tộc tổn thất nặng nề, chắc chắn sẽ không buông tha cho ta. Hàng môn sĩ tử như ta, trước mặt bọn họ chỉ như sâu kiến. Sau này e rằng phải cẩn thận mọi lúc mọi nơi rồi. Lâu như vậy rồi, chắc cũng phải thẩm vấn xong rồi chứ, vẫn chưa thấy quay lại. Lẽ nào bị chém đầu ngay tại chỗ rồi? Có khả năng lắm. Thượng thư hình bộ Chu Chấn Diễn, đó chính là nhân vật cốt lõi của Giang Nam sĩ tộc. Lão ta tuyệt đối sẽ không để Thẩm Du Xuyên sống, để tránh đêm dài lắm mộng. Ác độc vậy sao? Vậy chúng ta liệu có? Khó nói lắm.
Triều đình ngày nay có Giang Nam và Quan Lũng, hai đại sĩ tộc thao túng, mà chúng ta lại giữ trung lập, không can dự đảng tranh, khó tránh khỏi việc bọn họ sẽ trần vũ. Ba người các ngươi đi ra, nhanh như vậy đã đến lượt chúng ta rồi sao? Toi đời rồi. Mấy người đang lãm nhảm cái gì thế? Nhanh cái chân lên, chúng ta trung quân ái quốc, trời đất chứng giám. Chỉ vì chúng ta không nguyện cùng Giang Nam và Quan Lũng đồng lõa làm bậy mà vội vã ra tay định tội bọn ta sao? Phải đó, cái thói ăn chặn này khó coi quá đấy. Định tội cái gì? Các ngươi vô tội, được thả rồi, mau ký tên rồi xéo đi. Cái gì? Vô tội được thả? Sao có thể chứ? Rốt cuộc là chuyện gì? Bệ hạ đích thân thẩm tra án gian lận, triệu tập Thẩm Du Xuyên và Hạng Minh Yến đối chất trước ngự tiền. Thẩm Du Xuyên đã tự chứng minh sự trong sạch trước bá quan, vạch trần Hạng Minh Yến gian lận, chứng cứ dành. Thẩm Du Xuyên vô tội, các ngươi đương nhiên cũng vô tội, đối chất trước ngự tiền, lật ngược thế cờ, hạ gục Hạng Minh Yến ngay tại chỗ. Lão tặc Hạng Sùng Văn không có mặt sao? Sao có thể để mặt Thẩm Du Xuyên hại con trai mình chứ? Hạng các lão cũng bị liên lụy, cả nhà bị đày ra Liêu Đông, lưu đày 3000 dặm, đày ra Liêu Đông. Hắn ta thế mà lại lật đổ được Hạng Sùng Văn, hắn làm cách nào vậy? Ta cũng muốn biết đây, ta chỉ là tên cai ngục thôi, biết thế quái nào được nhiều chuyện thế. Các ngươi có đi không hả? Không đi thì mai tính tiếp. Ấy, đi chứ, đi chứ. Đi thôi. Ngươi có đi không? Ta ra trước đây, ngươi ra trước thì ta cũng ra. Quan sai đi thông thả. Đã bao nhiêu ngày trôi qua rồi, ngươi cần nhờ cũng đã nhờ cả rồi, lũ quan lại đó nhận tiền xong, sao chẳng có chút tin tức gì thế? Du Xuyên là giải nguyên xuyên thục của chúng ta, tài hoa xuất chúng, sao có thể gian lận thi cử được? Chắc chắn là bị kẻ gian hãm hại, tiếc là huynh đệ ta thấp cổ bé họng. Kìa, đó là đồng hương của Thẩm Du Xuyên đấy, nghe nói mấy ngày nay bọn họ chạy dậy khắp nơi, còn định vớt người ra nữa chứ. Vớt vát cái nỗi gì? Gian lận là tội chết đấy, còn muốn cứu người sao? Chắc chắn cũng chẳng phải hạng tốt lành gì. Khéo khi bọn chúng cũng tham gia gian lận đấy, có khả năng lắm. Ngươi nói cái gì? Ngươi nói cái gì? Ta nói, đám mang di xuyên thục các ngươi chẳng có tài cán gì, chỉ biết đạo văn thôi. Muốn ăn đòn hả? Ngươi dám đánh ta sao? Đừng đánh, đừng đánh nữa. Cử nhân xuyên thục bọn ta xưa nay quang minh lỗi lạc, tuyệt đối không bao giờ sao chép. Quang minh cái khỉ móc, câm mồm lại cho ta. Đánh hay lắm, đánh hay lắm. Dạy dỗ lại hai tên đồng bọn này đi, án mạng rồi. Ngươi mau buông tay ra, đừng đánh nữa. Thôi đi, dừng tay, dừng tay. Tất cả dừng tay cho ta, dừng lại đi. Hai vị cử nhân lão gia, có chuyện gì từ từ nói. Gian lận mà còn lý sự à? Ta không hề gian lận, Hàng huynh không cần phải chấp nhặt với hạng người này làm gì. Trưởng quầy, loại gian lận thế này mà ông cũng dám chứa chấp, tin này mà đồn ra ngoài, không sợ nát cái bản hiệu của ông sao? Theo ta thấy, phải đuổi cổ bọn họ ra ngoài. Đúng đấy, hạng người này dứt khoát phải đuổi đi. Mọi người nói có đúng không? Đúng vậy, đuổi ra ngoài, đuổi ra ngoài. Các người chỉ là một tên con ông cháu cha mà cũng dám đấu với ta sao? Cũng không tự soi gương lại bản thân đi. Phải rồi, mấy ngày nay Hàng huynh, Sở huynh bọn họ chắc là nhớ ta lắm rồi, phải mau chóng quay về thôi. Sở cử nhân, mấy ngày gần đây quả thực có không ít sĩ tử oán thán, hay là hai vị đổi chỗ trọ khác đi. Sao hả? Đến cả ngươi cũng? Hàng huynh, ông chủ, chỗ bạc này ông cứ cầm lấy. Vị huynh đệ này của ta tính tình hơi nóng nảy. Thế này đi, chúng ta lập tức quay về phòng, tuyệt đối không gây chuyện thị phi nữa. Sở cử nhân, đây không phải là chuyện tiền bạc, sự phẫn nộ của đám đông khó mà can ngăn. Chúng ta cũng hết cách rồi. Tiểu nhị, có ta đây trưởng quầy, đi giúp Sở cử nhân. Hàng cử nhân, thu dọn đồ đạc một chút. À phải rồi, còn cả tên tội phạm gian lận Thẩm Du Xuyên cũng dọn đi luôn thể. Dân thưa trưởng quầy. Hàng huynh, huynh bình tĩnh một chút, bọn họ người đông thế mạnh, chúng ta không phải đối thủ đâu. Thế mới phải chứ. Đuổi hay lắm. Quá ức hiếp người rồi. Có phán quyết rồi, có phán quyết rồi. Vụ án gian lận đã có phán quyết rồi. Thế nào, tên Thẩm Du Xuyên đó đạo văn có phải bị phán trảm quyết sau mùa thu không? Không đúng, hắn dám sao chép bài của Hạng Minh Yến, lẽ ra phải trảm lập quyết. Câm miệng. Bệ hạ đích thân thẩm vấn trước ngự tiền, chân tướng đã rõ ràng, kẻ đạo văn chính là Hạng Minh Yến. Thẩm Du Xuyên hoàn toàn trong sạch. Thật sao? Chuyện này không thể nào. Sao có thể như vậy được? Đường đường là con trai thủ phụ, sao lại đi sao chép bài của một sĩ tử Hàng môn chứ? Không thể nào, ta không tin. Lời không thể nói lung tung đâu. Bị đặt về con trai thủ phụ là rơi đầu như chơi đấy. Lão sược, thánh thượng đã ra đề ngay tại chỗ, luận bàn về việc Liêu Đông. Thẩm Giải Nguyên dùng bài lục quốc luận trấn áp toàn trường. Bệ hạ đích thân sắc phong là thiên hạ đệ nhất hùng luận. Kẻ nào còn dám ăn nói hàm hồ, coi chừng cái đầu trên cổ đấy. Cái gì? Bệ hạ đích thân ngự phong đệ nhất hùng luận. Bệ hạ kim khẩu ngọc ngôn, đây là vinh hiển tột bậc nhường nào. Vinh hiển biết bao. Hơn nữa, lại một lần nữa kích hoạt văn thánh hiển linh, tạo ra dị tượng diệu bút sinh hoa. Cả quốc tử dám đồn ầm lên rồi. Sở huynh, huynh nghe tin gì chưa? Du Xuyên không chỉ rửa sạch oan khuất mà còn được bệ hạ tán thưởng nữa. Ta nghe rồi, văn thánh hiển linh, 10 năm đèn sách, cuối cùng huynh ấy cũng khổ tận cam lai rồi. Tốt quá rồi, tốt quá rồi. Ngươi nghe thấy chưa? Bệ hạ đích thân ngự phê đệ nhất hùng luận đấy. Đây chính là tài hoa của Du Xuyên. Ngươi chỉ là đang ghen ăn tức ở thôi. Đố kỵ, ngươi không chấp nhận được người khác tài giỏi hơn mình. Đồ lòng dạ hẹp hòi, tiểu nhân bỉ ổi. Đúng là nỗi nhục của kẻ sĩ. Không thể nào, ta không tin. Bài văn viết dội tại chỗ, sao có thể xuất sắc đến thế? Bệ hạ chắc chắn là bị hắn che mắt rồi. Một tên mọi rợ dùng xuyên thục, sao có thể chứ? Ngươi thì hiểu cái gì? Sứ thần nữ chân sang chầu, hống hách ngang ngược, ép triều đình cắt nhường Liêu Đông. Cả đám Giang Nam sĩ tộc đều hùa theo đòi cắt đất cầu hòa.
Thẩm Giải Nguyên mượn chuyện 6 nước diệt vong để bác bỏ luận điệu của Giang Nam sĩ tộc. Bệ hạ vô cùng chấn động, liền hạ quyết tâm chinh phạt nữ chân. Bản sao chép mới nhất đây. Lục quốc luận của Thẩm Giải Nguyên, cả kinh thành chỉ có một nhà này bán thôi. Đệ nhất hùng luận do bệ hạ đích thân sắc phong, ai đến trước được trước. 10 lượng bạc một bản. Mại vô, cho ta một bản. Nhanh lên. Bình tĩnh nào, đừng chen lấn, ai cũng có phần. Có ngay, 6 nước diệt vong, chẳng phải do binh khí không sắc, chẳng phải do đánh trận không hay, tai hại ở chỗ hối lộ nước Tần. Hối lộ Tần thì lực hao tổn, đó là con đường dẫn đến diệt vong, hay cho câu hối lộ Tần mà diệt vong. Mở đầu đã chấn động tâm can, quả là hùng văn cái thế, không hổ danh là Du Xuyên. Ngoài đất Tần đánh chiếm được, nhỏ thì được ấp, lớn thì được thành. So với đất Tần lấy được, và đất nhờ chiến thắng mà có, thực tế là gấp trăm lần. Đất đai chưa hầu mất đi, so với đất mất do chiến bại, thực tế cũng gấp trăm lần. Đất đai 6 nước đều là do các nhường mà ra, số thực sự bị Tần chiếm lấy chỉ là số ít. Đại Càn ta há có thể đi vào vết xe đổ của 6 nước? Đúng vậy, vậy nên cái Tần ham muốn nhất, cái chư hầu lo sợ nhất, vốn không nằm ở chiến tranh. Nhớ lại cha ông thuở trước, dầm sương giải nắng, khai hoang mở lối, mới có được tất đất. Con cháu lại xem nhẹ không tiếc, dâng hai tay cho người, như dứt bỏ cỏ rác. Thế nhưng đất chư hầu có hạn, lòng tham bạo Tần vô đáy, dân hiến càng nhiều, xâm lấn càng gấp. Nếu lấy thiên hạ rộng lớn, mà lại đi theo vết xe đổ diệt vong của 6 nước, thì lại càng kém hơn 6 nước vậy. Hay cho câu nếu lấy thiên hạ rộng lớn, mà lại đi theo vết xe đổ diệt vong của 6 nước, thì lại càng kém hơn 6 nước vậy. 6 nước hối lộ Tần là bởi vì họ yếu hơn Tần, cho nên cắt thành cầu hòa. Sự hùng mạnh của Đại Càn ta mạnh hơn nữ chân gấp ngàn vạn lần. Nếu còn cắt đất cầu hòa, há chẳng phải còn không bằng lũ chuột nhắt 6 nước kia sao? Du Xuyên chắc chắn là đối với thế cục triều đình có nghiên cứu kỹ lưỡng mới viết ra được bài hùng biện thế này. Bệ hạ đích thân ngự phê, thiên hạ đệ nhất hùng văn, quả nhiên là danh bất hư truyền. Đọc sách thánh hiền mà không quên việc thiên hạ, đây mới là tấm gương cho chúng ta noi theo. Tài năng xuất chúng thế này, sau này kẻ nào mà còn dám nói huynh ấy gian lận, ta là người đầu tiên không tha cho hắn. Đúng vậy, ta về rồi đây, có nhớ ta không? Cái tình huống gì thế này? Sở huynh, Hàng huynh, hắn chính là Thẩm Giải Nguyên đấy à? Quả nhiên tướng mạo phi phàm, huynh vẫn ổn chứ? Huynh không sao? Không sao chứ? Không sao, đừng có sợ soạn ta, không sao là tốt rồi. Bọn họ đây là... Các huynh, chúng ta đang bái đọc lục quốc luận của huynh, tin tức lan truyền nhanh thế sao? Bài văn này của huynh á, chắc chắn sẽ danh chấn giang hồ, lưu danh thiên cổ đấy. Ăn may thôi. Số đỏ thật đấy. Thẩm Giải Nguyên, tại hạ là Nguyễn Kinh Văn ở Tây Bắc, có thể làm quen với huynh một chút không? Tại hạ là La An Bang ở Tây Nam, muốn kết giao bằng hữu với Giải Nguyên. Tại hạ cũng muốn kết bạn với huynh. Kết bạn, chứ gì? Tại hạ vừa mới được thả từ trong lao ra, cho ta tắm rửa thay bộ quần áo đã, rồi chúng ta lại đàm đạo thâu đêm suốt sáng được không? Chuông lẹ, trưởng quầy, 3 người nhóm Thẩm Du Xuyên, hành lý đều đã thu dọn xong cả rồi, huynh xem. Trưởng quầy, thế này là có ý gì đây? Hắn nói huynh gian lận thi cử, tên trưởng quầy này chẳng phân biệt trắng đen phải trái, đã muốn đuổi chúng ta ra ngoài. Đúng vậy. Ồ, hóa ra là chuyện như vậy. Thẩm Giải Nguyên, ta, hắn, ngươi, Thẩm Giải Nguyên, bọn họ đều là kẻ có mắt như mù, chi bằng ngài đến chỗ ta, tá túc tạm thì thế nào? Thượng phòng miễn phí cho các ngài, muốn ở bao lâu cũng được. Nào, giúp mang đồ đạc của 3 vị cử nhân lão gia, mang đi. Chuyện này, tên họ Chu kia, ngươi thật không biết xấu hổ, dám đến quán ta cướp khách. Tên họ Chu kia, ngươi thật trơ trẽn, dám chạy sang quán ta cướp mối làm ăn, ai bảo ngươi có mắt không tròng làm chi? Thẩm Giải Nguyên, mời. Chúc mừng Vạn Châu huyện, Xuyên Thục, Sở Hàm, Sở lão gia, cao trúng hội thí, hạng 72, nhập di điện thí. Trúng rồi, ta trúng rồi. Chúc mừng Sở huynh khổ luyện hơn 10 năm, cuối cùng cũng đỗ đạt rồi. Chúc mừng Vạn Châu huyện, Xuyên Thục, Hàng Minh, Hàng lão gia, cao trúng hội thí, hạng 27, nhập di điện thí. Hàng huynh cũng đỗ rồi. Tối nay các huynh phải khao một chầu đấy nhé, không thành vấn đề. Khao chứ. Chúc mừng Vạn Châu huyện, Xuyên Thục, Thẩm Du Xuyên, Thẩm lão gia, cao trúng hội thí, hạng nhất, hội nguyên, nhập di điện thí. Chúc mừng. Hạng nhất đó. Lợi hại quá đi mất. Đứng đầu hội thí đấy. Hạng nhất, Thẩm hội nguyên. Chuyện này ta, Du Xuyên, huynh đứng đầu hội thí là hội nguyên khóa này đấy. Ta biết ngay mà, với tài năng của Du Xuyên, chắc chắn thứ hạng phải trên ta rồi. Ta trúng hội nguyên rồi. Ta cứ tưởng bài trị quốc sách dính líu đến phong ba gian lận thì thành tích sẽ bị dìm xuống, để giảm bớt ảnh hưởng của vụ án gian lận chứ. Xem ra là ta lo xa rồi. Chúc mừng Thẩm Giải Nguyên. Không, phải gọi là Thẩm hội nguyên mới đúng. Thẩm hội nguyên, 2 vị cống sĩ, thượng phòng đã chuẩn bị xong, mời. Thẩm hội nguyên, ngài đại nhân đại lượng, đừng chấp kẻ tiểu nhân. Ta không phải đâu. Kìa Thẩm hội nguyên, ngài quay lại đi.
Mọi người nghe cho rõ đây, ai muốn đàm đạo thâu đêm với Thẩm Hội Nguyên thì mời đến tủ lầu của ta. Hôm nay ăn ở, đồng giá giảm 2 phần. Đi đi đi. Ta đi, ta cũng đi. Ta muốn ở phòng bên cạnh Thẩm Hội Nguyên. Quay lại đi, tránh ra. Đương kim Hội Nguyên chịu ở lại, khách điếm của các người, đó là vinh hạnh lớn thế nào chứ? Kết quả ngươi lại đuổi người ta đi. Đúng đấy, cho chừa cái thói hám lợi, cái phú quý trời ban này, đáng đời ngươi không hứng được đâu. Đi hết rồi, quay lại hết đi. Đều tại ngươi, nếu không phải ngươi châm ngòi thổi gió, sao ta lại đuổi Thẩm Hội Nguyên đi chứ? Còn cả hai vị công sĩ chúng bản nữa. Các vị đại gia ơi, đúng là đồ có mắt như mù, ngươi hại chết ta rồi. Tiểu nhị, dứt hết đồ đạc của hắn ra ngoài cho ta. Là ngươi sao? Về chuyện Thẩm Du Xuyên, Hoàng muội thấy thế nào? Xuất thân hàn môn, lại có thể trong vụ án gian lận thi cử, lấy sức một người lật ngược tình thế, hạ bệ cả hạng Sùng Văn và Chu Chấn Diễn, đúng là nhân tài. Hiện nay đã đắc tội với Giang Nam sĩ tộc, phía Quan Lũng kia chắc chắn sẽ ra sức lôi kéo để tự bảo vệ mình, khả năng cao hắn sẽ chọn nương nhờ. Nhưng cái trẫm muốn không phải một Thẩm Du Xuyên nương nhờ phe cánh Quan Lũng, mà là một Thẩm Du Xuyên trung thành với bệ hạ. Không sai, dàn võ bá quan trong triều, kẻ nào cũng tự xưng là môn sinh thiên tử, nhưng sau lưng không phải phe Giang Nam thì là đảng phái Quan Lũng, kẻ có thân thế trong sạch đếm trên đầu ngón tay. Nhưng người trẫm cần là đế đảng, là cô thần. Nhưng làm cô thần khó lắm, chỉ cần sơ sẩy một chút sẽ có kết cục như Trần Vũ năm xưa bị hai phe phái liên thủ tiêu diệt. Chỉ sợ hắn không có đủ dũng khí đó. Hay là để thần muội thử hắn trước một chút xem sao? Được, hy vọng hắn sẽ không làm trẫm thất vọng. Đã đến rồi thì cứ an tâm ở lại, đã không chết được thì phải sống cho ra hồn. Đám Giang Nam sĩ tộc kia giờ hận ta thấu xương, ta phải cẩn thận mọi lúc mọi nơi mới được. Nhưng chuyện quan trọng nhất trước mắt là hết tiền rồi. Hàng huynh, Sở huynh, hai người bọn họ mấy ngày nay chạy dậy lo lót ngược xuôi cho ta, chắc cũng cạn túi rồi. Cái này phải nghĩ cách bào ra tiền mới được. Người ta xuyên không về cổ đại, toàn là phát minh ra cái này cái kia. Còn ta đường đường là dân khối C, mấy món kỹ thuật đó ta chịu chết. Thi từ ca phú, kinh nghĩa sách luận, mấy thứ này bán kiểu gì đây? Chẳng lẽ bắt ta đi bán vốn tự có sao? Ta đường đường là tiến sĩ thời hiện đại, xuyên không về đây lại đi làm trai bao à? Không được, tuyệt đối không được. Thôi bỏ đi, cứ đi hội họp với bọn họ trước đã, rồi tính tiếp. Có phải tên tiểu tử đó không? Không sai, chính là hắn. Được, theo sát hắn cho ta, kim chủ đã dặn rồi, giết chết hắn, thưởng 500 lượng. Có phải tên tiểu tử đó không? Không sai, chính là hắn. Được, theo sát hắn cho ta, kim chủ đã dặn rồi, giết chết hắn, thưởng 500 lượng. Bao nhiêu năm rồi mới nhớ được, mỗi làm ăn béo bở thế này, tụi bay liệu mà tập trung tinh thần vào, rõ chưa? Đã rõ. Thất lễ quá, ta đến muộn rồi. Ngồi đi, mời ngồi, giới thiệu với huynh một chút nhé. Đây là Giang Phong, Giang huynh, cổng sĩ dùng Giang Nam, bọn ta cũng là tình cờ gặp gỡ, nên rủ nhau ngồi chung cho vui. Giang Nam sĩ tộc sao? Vị huynh đài này hiểu lầm rồi, tại hạ xuất thân từ gia đình thương nhân, căn bản không lọt nổi vào mắt xanh của đám Giang Nam sĩ tộc đâu. Giang huynh, để ta giới thiệu, đây là Thẩm Du Xuyên, huynh đệ đồng hương của ta. Hóa ra, đây chính là Thẩm huynh, tác giả của bài Lục Quốc Luận giang danh thiên hạ sao? Phải, ngưỡng mộ đã lâu, huynh quá lời rồi. Giang huynh, tối nay bọn ta định mở tiệc tẩy trần cho Du Xuyên. Huynh cùng đi nhé. Khéo quá còn gì, Phong Nguyệt lâu ấy mà, tối nay tổ chức đại hội tuyển chọn hoa khôi, không biết mấy vị nhân huynh đây có hứng thú hay không? Phong Nguyệt lâu, trốn thành lâu kỹ diện, lại còn hoa khôi, là không hợp lẽ lắm đâu. Hàng huynh lo xa quá rồi, Phong Nguyệt lâu này ấy à, đa phần đều là thanh quan nhân, họ chỉ bán nghệ chứ không bán thân, hơn nữa còn tinh thông cầm kỳ thi họa, hạng người như chúng ta đến đó cũng chỉ là ngâm phong vịnh nguyệt, đàm đạo chuyện thi ca nhạc họa mà thôi. Hơn nữa tối nay miễn phí cho các sĩ tử đấy, nếu như thơ văn viết tốt, thậm chí còn có tiền thưởng nữa. Huynh nói cái gì? Còn có tiền thưởng á? Đương nhiên rồi, từ xưa dùng thơ để nổi danh chính là đường tắt đó. Nếu ở Phong Nguyệt lâu viết ra được tuyệt tác để đời, thì Phong Nguyệt lâu này cũng được thơm lây mà nổi tiếng theo. Vị chủ nhân này tự nhiên sẽ ban thưởng khích lệ một phen, có lý. Đây chẳng phải là cái gọi là truyền thông cá nhân ở kiếp trước sao? Làm quảng cáo để ăn hoa hồng. Truyền thông cá nhân là cái gì? Cái truyền thông này ấy à, lại là một thanh lâu khác thôi. Ta đường đường là tiến sĩ cửu bát ngũ, chuyên ngành văn học Hán ngữ cổ đại. Trong cái đầu này, thứ không thiếu nhất chính là thơ văn. Đây đúng là mánh kiếm tiền ngon ăn. Mấy vị nhân huynh có muốn đi xem thử không? Hơn nữa, không ít đạt quan hiển quý cũng sẽ đến dự. Chuyến này lỡ như phúc đến tâm linh, viết ra được bài thơ hay thì chẳng phải là cơ hội tốt để dương danh lập dạng sao? Đúng vậy. Giang huynh đã thịnh tình mời mọc như thế, chúng ta tuyệt đối không thể từ chối. Đi xem thử, cho mở mang tầm mắt. Đi. Quan khách, mời vào trong. Nơi này à, chính là Phong Nguyệt lâu rồi. Lợi hại thật. Thấy thế nào? Đây chính là thanh lâu thời cổ đại sao? Cơ sở vật chất tuy không bằng hội quán kiếp trước, nhưng bầu không khí thì ăn đứt,
không nơi nào sánh bằng. Giang công tử đến rồi, Nhã Giang lầu 2 đã chuẩn bị xong rượu thịt, mời đi theo ta. Đa tạ, mời bên này. Cảm ơn. Mấy tên này đi toàn những đoạn đường sầm uất, khó mà ra tay được. Vội cái gì, sẽ có cơ hội thôi. 500 lượng lần đó, đợi thêm vài ngày thì có sao, cứ chậm chậm cho ta. Trang công tử, hân hạnh, tại hạ là Giang Phong. Ngài ấy à, quý nhân hay quên chuyện giặt, mấy hôm trước chúng ta ở tập hiện quán, đã từng chạm mặt rồi, là Tiểu Giang phải không? Phải, ba vị nhân huynh, để tại hạ giới thiệu với các huynh một chút, vị này là công tử của Thị Lan Hình Bộ, Trang đại nhân. Con trai của Trang Nam Phong, thượng thư Hình Bộ, tạm thời do Thị Lan Trang Nam Phong đại lý, thân tạ chủ Long Ân. Trang công tử, để tại hạ giới thiệu với ngài, vị này là Sở Hàm, Sở huynh. Hàn huynh. Còn vị này, phải giới thiệu thật long trọng với ngài, hắn chính là người đã giết Thẩm huynh, tác giả của Lục Quốc Luận đây mà. Thẩm Du Xuyên, ngươi quen hắn à? Không quen, ta cũng chả quen ngươi, nhưng ta thì có nghe danh ngươi đấy. Thẩm Du Xuyên. Sau này ấy mà, hãy dốc sức phục vụ cho quan lũng sĩ tộc bọn ta, cha ta và các thúc bá, chắc chắn sẽ bảo đảm ngươi bình an vô sự. Mấy kẻ tôm tép riêu cua cũng muốn trèo cao bám rồng bám phượng sao? Ta chỉ muốn tự cứu lấy mình, lại bị bọn họ coi là tay sai giặc, quan lũng sĩ tộc. Đúng là tự tin thái quá. Trang huynh, dù sao hắn cũng là người viết ra Lục Quốc Luận, một thiên tài kinh thế đấy. Thái độ này của huynh có phải là hơi? Hắn viết Lục Quốc Luận chẳng qua là muốn tiếp cận quan lũng sĩ tộc chúng ta thôi. Có điều, muốn tiếp cận bọn ta đâu có dễ dàng như thế. Sau này xem biểu hiện của hắn thế nào đã. Thẩm huynh, với quyền quý xưa nay vẫn hợm hĩnh như vậy, huynh đừng để trong lòng. Nếu không nhờ Du Xuyên ta đây, thì quan lũng sĩ tộc bọn họ sao có cửa mà lật đổ được Hạng Sùng Văn chứ? Thật là quá đáng mà. Thôi bỏ đi. Đa tạ Giang huynh đã nhắc nhở. Các vị, cuộc thi hoa khôi sắp bắt đầu rồi, chúng ta mau về chỗ ngồi thôi. Mấy vị nhân huynh, đừng vì chuyện cỏn con vừa rồi mà làm mất nhã hứng. Mau ngồi đi, ngồi đi. Các vị nếu cần gì, cứ gọi bất cứ lúc nào. Giang huynh rành rẽ nơi này quá nhỉ? Cũng không hẳn là rành, gia phụ buôn bán tơ lụa ở Giang Nam, nên thường xuyên qua lại những chốn này. Còn tại hạ ấy à, từ nhỏ đã tai nghe mắt thấy, cho nên là ngựa quen đường cũ thôi. Chê cười rồi, để huynh chê cười rồi. Kính chào các vị quý khách, thiếp là trưởng sự Phong Nguyệt Lâu, Yên Liễu. Hôm nay cảm tạ các vị đã đến đây, cùng tham dự sự kiện trọng đại tuyển chọn hoa khôi. Các cô nương, ra mắt đi nào. Các vị xem. Cũng như mọi năm, 12 vị đầu bảng sẽ phô diễn tài nghệ, các vị cứ tùy ý thưởng tiền, người nhận được tiền thưởng nhiều nhất sẽ là hoa khôi. Đây chẳng phải là màn Pecadonet cho streamer ở kiếp trước sao? Đương nhiên, nếu có công tử nào muốn đề thơ làm phú tặng cho cô nương mình thích, Phong Nguyệt Lâu sẽ bỏ tiền trả nhuận bút. Người xuất sắc nhất đêm nay, tiền thưởng là 100 lượng. 100 lượng. 100 lượng. Một bài thơ giá 100 lượng. Nếu thắng được khoản tiền này là đủ để ăn chơi nhảy múa một thời gian dài rồi. Du Xuyên huynh động lòng rồi chứ gì? Không sao cả, phía sau huynh kìa có giấy và bút đấy. Ây da, Sở huynh xấu tính quá đi. Rõ ràng biết Du Xuyên chỉ giỏi về sách lược trị nước, chứ đâu có giỏi thơ ca. Huynh làm thế chẳng phải là trêu chọc huynh ấy sao? Ta, Thẩm huynh không giỏi thơ ca sao? Nguyên chủ đúng là mù tịch về khoản thơ phú. Tất nhiên mình cũng có biết gì đâu, nhưng ta có thể chép văn mẫu mà. Có điều phải xem trình độ thơ ca của đại càng thế nào đã, rồi mới quyết định mượn bài nào cho hợp lý. Phải đó, từ nhỏ ta chỉ dùi mài kinh sử, sách lược trị nước, đối với chuyện thơ ca nhạc họa quả thực là không có khiếu. Hiểu mà, nhưng tại hạ thì khác với Thẩm huynh. Tại hạ là cử nhân xuất thân từ việc nghiên cứu kinh thi, tuy không giỏi về sách lược, nhưng về khoản thơ từ ca phú cũng gọi là có chút thành tựu. Sau này nếu có dịp, huynh đệ chúng ta sẽ lấy thừa bù thiếu, cùng nhau học hỏi. Lấy thừa bù thiếu, cùng nhau học hỏi sao? Đại hội tuyển khôi long trọng chính thức bắt đầu. Hay, tuyệt lắm. Hải Đường cô nương này quả nhiên đồn đúng như lời. Năm ngoái nàng ấy cũng táo bạo như vậy, tiếc là lại bại với tiếng đàn của Mẫu Đơn cô nương. Tiếng đàn của Mẫu Đơn cô nương đúng là dư âm lượn lờ, 3 ngày chưa dứt. Các vị công tử có muốn gì Hải Đường cô nương mà đề một bài thơ không? Nữ tử này, bài nào thì hợp đây nhỉ? Các vị công tử có muốn tặng Hải Đường cô nương một bài thơ không? Không vội, chúng ta cứ xem thêm chút đã. Chuyện này, cái này mà cũng từ chối được sao? Đương nhiên rồi, chúng ta đâu phải lúc nào cũng xuất khẩu thành thơ được đâu. Phong Nguyệt Lâu này cũng không ép người quá đáng đâu. Ra là vậy. Mỗi lần đọc lại
đều khiến ta nhiệt huyết sôi trào. Nhân tài như vậy, nếu đầu quân cho quan lũng sĩ tộc, tuyệt đối là tổn thất của đại càng ta. Bẩm báo. Vào đi. Công chúa. Sao rồi, đã tra được tung tích của Thẩm Du Xuyên chưa? Bẩm công chúa, đã tra ra rồi ạ. Thẩm công tử đang ở đâu mau nói đi. Ở Phong Nguyệt lâu. Nhìn thì thư sinh nho nhã, cứ tưởng là bậc chính nhân quân tử, không ngờ đàn ông đều cùng một ruột cả. Công chúa, bậc tài tử phong lưu, lui tới chốn lầu xanh kỹ diện cũng là chuyện thường tình mà. Hơn nữa, Phong Nguyệt lâu đó là thanh lâu bán nghệ không bán thân, sao người lại nổi giận đùng đùng như vậy? Chẳng lẽ người đối với tài năng của Thẩm công tử đã nảy sinh lòng ái mộ nên đang ghen rồi sao? Ta thèm vào, nói bậy bạ gì đó, bản cung thân phận cao quý thế nào chứ, sao có thể để mắt tới hắn được? Còn dám nói năng lung tung, ta xé nát miệng ngươi đấy. Công chúa bất giận, nô tỳ không dám nữa. Vậy chúng ta còn đi gặp hắn không? Gặp, đương nhiên là phải gặp. Nếu để quan lũng sĩ tộc nhanh chân hơn một bước, hắn không chịu nổi áp lực mà đầu quân cho bọn chúng thì hối không kịp đâu. Vậy phải làm sao? Nghe nói tối nay Phong Nguyệt lâu tổ chức tuyển chọn hoa khôi, ta và ngươi tới đó xem sao. Mấy ả phấn son loè loẹt đó sao có thể lọt vào mắt xanh của người được? Chưa kể với thân phận của chúng ta, sao mà đường hoàng đi vào đó được? Đi kiếm 2 bộ nam phục lại đây. Các vị công tử, vị cô nương này thế nào? Các công tử ơi, còn vị này thì sao? Vị này nữa? Không cần đâu. Hôm nay mà không để lại bài thơ nào thì xem ra khó mà bước chân ra khỏi đây rồi. Mang tiếng là miễn phí cho sĩ tử, nhưng cũng chẳng phải cho chúng ta ăn chùa uống chùa đâu. Đó là lẽ đương nhiên, tuy nói là không ép buộc. Nhưng mà hắn thừa biết đám người đọc sách chúng ta đa mặt mỏng, đâu thể mặt dày ăn không được. Đợi các sĩ tử để lại bút tích, nhớ sau này có ai đó đỗ đạt tiến sĩ, thậm chí là bái tướng phong hầu, thì đó chính là vốn liếng để bọn họ khoe khoang kiếm lời đấy. Kìa, hay lắm, hay lắm. Các huynh nhìn xem, vị này chính là mẫu đơn cô nương. Nàng ấy đã liên tiếp giành được danh hiệu hoa khôi mấy năm liền rồi. Màn biểu diễn sắp kết thúc rồi. Mấy vị công tử đây, giờ đã có nhã hứng chưa? Rốt cuộc là có hay không? Có một số kẻ ấy mà, ăn uống no say nãy giờ, mà chẳng rặn ra nổi một bài thơ. Không lẽ định đến đây ăn trực thật sao? Cố huynh à, huynh nói sai rồi. Bọn họ ấy à, chẳng qua chỉ là mấy tên mọi rợ dùng xuyên thục mà thôi. Thì biết gì về ngâm thơ làm đối chứ? Cái gì? Hội nguyên đứng đầu hội thí, văn thánh hiển linh. Chẳng qua là ăn may thôi. So với sĩ tử Giang Nam chúng ta, đều là hạng tôm tép, không bước nổi lên mặt bàn. Nhắm vào ta đây mà. Ngươi nói cái gì? Hàng huynh, bảo dân xuyên thục các người là lũ mang di mọi rợ, vô học, không đủ tư cách ngồi chung mâm. Sao hả? Không phục à? Không phục thì đấu thử xem, làm thơ ngay tại chỗ, các người dám không? Ngươi! Ấy, Cố huynh, đừng chấp nhặt với bọn họ làm gì, toàn là lũ mang di cả thôi. Rõ ràng là bọn họ sợ giải mật ra rồi. Đó chẳng phải là giải nguyên Giang Nam Cố Thần sao? Sao hắn lại cãi nhau với người ta thế? Kia là ai vậy? Trông lạ mặt quá, hình như là hội nguyên năm nay. Thẩm Du Xuyên người xuyên thục đấy, tác giả của Lục Quốc Luận. Ra là vậy. Tên Cố Thần và Ngô Tùng kia đều xuất thân từ sĩ tộc Giang Nam, 10 phần thì chính là đến để trả thù hắn rồi. Văn mạch Giang Nam hưng thịnh, sĩ tử lại càng giỏi về thơ phú, ép Thẩm Du Xuyên thi đấu thơ ca, rõ ràng là lấy sở trường đè sở đoản người ta mà. Thẩm Du Xuyên nổi danh xuyên thục nhờ sách lược, chứ đâu có tinh thông thơ từ. Nếu nhận lời thách đấu, chắc chắn thua thảm hại. Còn nếu không đấu, đám sĩ tộc Giang Nam này chắc chắn sẽ rêu rao khắp nơi, khiến hắn thân bại danh liệt mất thôi. Chứ gì? Hôm nay Phong Nguyệt lâu tuyển chọn hoa khôi. Phong Nguyệt lâu người ta sở dĩ miễn phí cho chúng ta rượu trà của các cử nhân là muốn chúng ta ngâm thơ làm phú, để đáp lễ lại. Nếu không có cái bản lĩnh đó thì mau chóng cuốn gói khỏi Phong Nguyệt lâu đi, đừng để làm mất mặt với sĩ tử chúng ta. Nếu không có cái bản lĩnh đó thì mau chóng cuốn gói khỏi Phong Nguyệt lâu đi, đừng để làm mất mặt với sĩ tử chúng ta. Phải rồi, trước khi đi nhớ kiểm tra kỹ, xem trên người có dấu tài liệu quay cóp nào không. Công tử, họ Thẩm kia, đừng có làm con rùa rụt cổ nữa, nói một câu dứt khoát đi, hoặc là trước mặt bao nhiêu sĩ tử đây đấu một trận, hoặc là cút khỏi Phong Nguyệt lâu. Đúng đấy, cút đi, biến khỏi Phong Nguyệt lâu đi. Đi mau, cút ra ngoài ngay, đi tìm hiểu xem có chuyện gì vậy. Cái đám sĩ tử Giang Nam này ức hiếp người quá đáng. Đám sĩ tộc Giang Nam này nếu dùng thủ đoạn khác để trả thù ta thì ta còn sợ đôi chút, chứ còn thi làm thơ ấy à. Trong bụng ta chứa đầy tinh hoa đường tống, toàn là những án văn chương gấm dốc, các ngươi đang tự chuốc lấy nhục nhã thôi. Hình như bọn họ đang ép Thẩm Du Xuyên làm thơ kìa.
Bàn về thi từ ca phú, ai mà so được với tài tử Giang Nam chứ? Tên Cố Thần và Ngô Tùng này, rõ ràng là đang bắt nạt người khác, chắc chắn là cố tình trả thù Thẩm Du Xuyên đây mà. Công chúa, vậy chúng ta có nên cứ xem tình hình thế nào đã? Trang huynh, đám sĩ tộc Giang Nam này rõ ràng là đang muốn trả thù Thẩm Du Xuyên, chúng ta có nên giúp hắn một tay không? Giúp ai cơ? Thẩm Du Xuyên hắn chẳng qua chỉ là kẻ dưới đáy xã hội, một tên hàng môn sĩ tử nghèo kiết xác. Bản thiếu gia là ai chứ? Là ai nào? Sao ta có thể hạ mình đi giúp hắn được chứ? Cố công tử, Ngô công tử, hay là thế này đi, các vị bớt giận chút đã. Hôm nay nể mặt tại hạ một chút, toàn bộ rượu trà hôm nay không cần Phong Nguyệt lâu lo, cứ tính hết vào ta là được. Cá nhân tại hạ sẽ chuẩn bị thêm chút quà mọn biếu hai vị công tử. Chúng ta dĩ hòa vi quý, biến chiến tranh thành tơ lụa. Câm miệng. Chúng ta dĩ hòa vi quý. Câm mồm. Ngươi là cái thá gì chứ? Con trai của kẻ buôn bán mà cũng dám xí vào chuyện của sĩ tộc bọn ta sao? Giang Phong mà, ngươi dẫu sao cũng là xuất thân từ danh gia vọng tộc Giang Nam, vậy mà lại đi giao du với cái đám mọi rợ xuyên thục này, đúng là mất hết mặt mũi của chúng ta. Thấy chưa, còn muốn động thủ đánh người nữa cơ đấy. Ngươi vẫn chưa hiểu sao? Ngươi ra mặt nói đỡ cho bọn hắn như vậy, bị bọn ta sỉ nhục, mà bọn hắn đến nửa câu cũng không dám ho he. Quả thực là làm nhục nhã với văn nhân. Thích nghe đánh rắm lắm phải không? Để ta chịu các ngươi. Muốn so tài chứ gì? Ta chịu ngươi tới bến. Thẩm Du Xuyên, một kẻ đến từ nơi khỉ ho cò gáy, nhà quê như ngươi mà cũng dám đòi so tài làm thơ với tài tử Giang Nam dòng dõi thư hương bọn ta sao? Đúng là nực cười. Ngươi là can đảm đáng khen, hay là không biết tự lượng sức mình đây hả? Sao ngươi lắm mồm thế? Có thi hay không thì bảo. Đã vội vàng muốn tự chuốc lấy nhục nhã như vậy thì bản thiếu gia sẽ thành toàn cho ngươi. Chúng ta hãy mượn cảnh này làm một bài thơ tặng mẫu đơn cô nương, để mọi người ở đây cùng phân định kẻ nào thua thì phải quỳ xuống dập đầu nhận thua. Dám chơi không? Cố Thần, ngươi quá đáng lắm rồi đấy. Sao hả? Không dám à? Không dám thì cút đi, đừng ở đây làm trò cười cho thiên hạ nữa. Đúng đấy, nhát gan thì mau cút xéo đi, biến ngay cho khuất mắt. Cút đi. Đi thì đi. Đi. Nhưng mà là hắn đi, ai bảo ta không dám chứ? Tên này quả nhiên cắn câu rồi. Viết ra lục quốc luận thì đã sao? Đứng đầu hội thí thì đã sao? Khích bác vài câu đã dám so tài làm thơ với ta. Kẻ võ biền, đợi dập đầu nhận thua đi. Được, hy vọng lát nữa ngươi lúc dập đầu nhận thua vẫn còn cứng miệng được như thế. Du Xuyên, lui lại. Pha làm màu này ta không diễn không được. Là ta lên trước hay là ngươi lên trước nhỉ? Đương nhiên là bản thiếu gia lên trước. Ngươi lên trước thì ngươi lên trước. Ta muốn cho ngươi biết thế nào gọi là Châu Ngọc đi trước. Đợi ta viết xong, đảm bảo ngươi xấu hổ tột cùng, không dám đặt bút. Hay lắm Cố huynh, cho đám mang di này mở mang tầm mắt. Không sai, cho hắn lĩnh giáo tài tình của sĩ tử Giang Nam chúng ta. Đúng, cho tên võ biền nhà quê này nhớ đời một phen. Các vị yên tâm. Có rồi thì đẻ đi chứ. Tại hạ là Cố Thần ở Giang Nam, bài thơ này tặng mẫu đơn cô nương. Đa tạ Cố công tử, ta sẽ thay Cố huynh đọc một lượt. Làm phiền Ngô huynh khách khí. Nhập dạ đăng minh khấu ngọc lâu, băng huyền khinh bát, cầm thanh du, lãnh linh nhất khúc kinh tàn mộng, nguyệt lạc sao đầu, khách dông sầu. Hay lắm. Tuyệt diệu. Nhập dạ đăng minh, phong nguyệt lâu hôm nay chính là đèn đuốc rực rỡ, thật là thiết thực. Băng huyền khinh bát càng hợp với mẫu đơn cô nương, tiếng đàn thanh lãnh, sự không linh. Đặc biệt là hai câu sau, kinh tàn mộng, khách dông sầu, chỉ vài câu ngắn ngủi đã đem sự cao nhã trong tiếng đàn của mẫu đơn cô nương thể hiện vô cùng nhuần nhuyễn. Cố huynh, không hổ là giải nguyên Giang Nam ta. Hay lắm. Hay. Cố huynh, không hổ là giải nguyên Giang Nam ta. Hay lắm. Hay. Tuyệt lắm. Thơ hay. Hắn tuy ngông cuồng, nhưng tài thơ của hắn quả thực không tầm thường. Du Xuyên quá kích động rồi, hắn trúng bẫy của tên kia rồi. Chuyện này biết làm sao đây? Mẫu đơn cô nương. Thế nào tiểu tử, xem xong đại tác phẩm của bản thiếu gia, có cảm tưởng gì không? Hắn còn dám múa bút sao? Thẩm Du Xuyên tuy có bài sách lược kinh thiên động địa, nhưng bảo làm thơ ngay tại chỗ, muốn thắng được Cố Thần là khó hơn lên trời. Toan rồi, người tới là khách. Nếu Thẩm công tử thấy khó xử, mẫu đơn nguyện đứng ra hòa giải. Thay công tử, xin Cố công tử nể mặt một chút. Mới bèo nước gặp nhau mà đã chủ động giải dây giúp mình, cái sự lõi đời khéo léo này đúng là đạt đến cảnh giới thượng thừa rồi. Thảo nào có thể 3 lần liên tiếp đoạt ngôi hoa khôi. Ta còn tưởng đám sĩ tộc Giang Nam các ngươi viết ra được cái tuyệt phẩm gì kinh khủng lắm chứ. Thô bỉ. Có thế thôi à? Viết cái quái gì vậy? Cái gì mà là do các ngươi tự chuốc lấy nhục nhã thì đừng có trách bổn thiếu gia.
Mẫu đơn cô nương, cho ta mượn tấm bình phong một lát. Để xem bổn thiếu gia viết cái gì. Ta chống mắt xem ngươi viết ra được cái trò trống gì, chẳng ra cái thể thống gì. Mẫu đơn cô nương, cho ta mượn tấm bình phong, mời. Làm màu quá thể, diễn sâu thật đấy. Ôi trời ơi! Dân tưởng, cái này thì có liên quan gì đến mẫu đơn cô nương chứ? Đương nhiên là chả liên quan rồi. Hắn đúng là tài hèn học ít, viết nhăn viết cuội thôi, viết bừa. Hừ, lũ phàm phu tục tử các ngươi, sao hiểu được bút pháp của thi tiên Thái Bạch? Hoa Tưởng Dung. Dân Tưởng Y thường Hoa Tưởng Dung. Thấy mây rực rỡ, liền nhớ đến Simi. Thấy hoa lộng lẫy, liền nhớ đến dung nhan tuyệt diệu. Lấy mây dí với Simi, lại càng hợp với mẫu đơn cô nương. Đúng vậy, đặc biệt là hai chữ tưởng này, vừa tả được phong thái của gia nhân, lại vừa thể hiện được nỗi lòng của kẻ si tình, say đắm khôn nguôi. Tuyệt quá, quả là tuyệt phẩm. Du Xuyên huynh lại có tài hoa xuất chúng như vậy, thực khiến tại hạ được mở rộng tầm mắt. Thế này mà gọi là không giỏi thơ ca ư? Ta vậy mà còn định cùng Thẩm huynh trao đổi bổ khuyết, học hỏi lẫn nhau. Chỉ riêng câu này của huynh ấy đã đủ đè bẹp mọi bài thơ của ta rồi. Ta còn dám bảo Thẩm huynh học hỏi mình, nhục mặt quá, đúng là mất mặt. Công chúa, chuyện này không ngờ chỉ câu mở đầu này thôi, đẳng cấp đã bỏ xa Cố Thần cả 18 con phố rồi. Thẩm Du Xuyên này không chỉ tinh thông sách lược trị quốc, mà tài thơ ca cũng kinh diễm đến nhường này. Cố huynh, cái này sao có thể chứ? Hắn chỉ là một tên mang di xuyên thục, sao lại có tài thơ văn nhường này? Sao có thể chứ? Hắn chỉ là một tên mang di xuyên thục, sao lại có tài thơ văn nhường này? Xuân phong phất hạm, lộ hoa nùng. Xuân phong phất hạm lộ hoa nùng. Gió xuân lướt qua lan can, ám chỉ người đẹp tựa lan can. Sương động dày đặc, bề mặt tả sương động trên hoa. Thực ra là ẩn dụ mỹ nhân rơi lệ, mỹ nhân tựa lan can. Cô đơn rơi lệ, mẫu đơn cô nương này nhìn thì phong quang, nhưng đã 19 cái xuân xanh rồi, vẫn chưa tìm được Lan Quân như ý. Nghe nói nàng ấy vẫn luôn vì chuyện này mà thầm u sầu. Mỹ nhân tựa lan can, cô đơn ngấn lệ, nỗi cô đơn này ai thấu đây? Không ngờ lại bị Thẩm Du Xuyên này nói trúng tim đen, thật là lãng mạn lại sâu sắc quá đi. Khắp chốn này, người hiểu thiếp lại chỉ có Thẩm công tử. Thẩm công tử, chàng tiếp tục đi. Làm thơ thì làm thơ, ra vẽ cái gì chứ? Nhược phi quần Ngọc Sơn đầu kiến, hội hướng giao đài Nguyệt Hạ Phùng. Nhan sắc quốc sắc thiên hương này, nếu không phải tiên tử gặp trên núi quần Ngọc, thì chính là cảnh tiên ở giao đài mới có thể chiêm ngưỡng dung nhan ấy. Lời này chẳng phải đang nói mẫu đơn cô nương sao? Tuyệt quá. Sáng rồi, sáng rồi. Kỷ đại nhân, tượng Văn Khúc Tinh lại sáng rồi, sáng rồi. Gần đây văn thánh hiển linh đều là do Thẩm Du Xuyên, lẽ nào lại là hắn? Mau đi tra xem Thẩm Du Xuyên đang ở đâu. Rõ. Đi ra hậu viện. Thanh bình điệu, tặng mẫu đơn cô nương. Thanh bình điệu hay lắm. Thẩm huynh đại tài, quả thực là văn chương trác tuyệt, phong hoa tuyệt đại nha. Chỉ là linh quan nhất thời thôi. Du Xuyên giỏi lắm, thật sự là đem lại dễ dàng cho cư sĩ xuyên thục chúng ta. Chỉ là nhất thời ngẫu hứng, tình cờ có được câu hay. Tình cờ thôi. Thẩm huynh quá khiêm tốn rồi. Thẩm công tử đã viết ra tuyệt phẩm kinh thế như vậy, lại còn khiêm tốn thế, không như ai kia. Trước khi thi đấu còn tự nhận mình là Châu Ngọc đi trước. Theo ta thấy ấy à, chẳng qua là ném gạch dẫn ngọc mà thôi. Ngươi tự mình ném ra cục gạch, dẫn ra viên ngọc quý là Thẩm huynh đây, còn nói cái gì mà tài tử Giang Nam? Ta thấy là ủ danh vô thực thì có. Các ngươi đa tạ Thẩm công tử tặng thơ. Dân Tưởng Y thường Hoa Tưởng Dung. Chỉ với bài thơ này đủ để mẫu đơn cô nương tiếp tục giữ vững ngôi vị Hoa Khôi. Đâu chỉ giúp mẫu đơn giữ ngôi Hoa Khôi thôi đâu. Chưa qua hết ngày mai, bài thơ này chắc chắn sẽ vang danh khắp kinh thành. Phong Nguyệt lâu nhất định danh tiếng sẽ càng lẫy lừng hơn, đè bẹp tất cả các thanh lâu sở quán khác trong kinh thành. Nói hay lắm. Thẩm công tử, mẫu đơn biết rõ bài thơ này là vô giá, chút tiền nhuận bút này để tỏ chút lòng thành. Tấm bình phong này sau này mẫu đơn nhất định sẽ coi như sinh mạng mà trân trọng giữ gìn. 200 lượng, nhiều thế sao? Khoan đã, tuyệt tác để đời của thi tiên Lý Thái Bạch, chỉ đổi được 200 lượng mà ta còn chê nhiều ư? Thẩm Du Xuyên, ngươi đúng là đồ không có tiền đồ. Đa tạ mẫu đơn cô nương, làm phiền Thẩm công tử rồi. Kết quả đã rõ ràng rồi chứ, tên vô dụng Giang Nam kia cũng nên thực hiện cá cược đi thôi. Quỳ xuống xin lỗi, dập đầu nhận sai mau. Lão sược, Cố gia ta nhất môn Tam Hàn Lâm, sao có thể quỳ trước một tên mang di xuyên thục mà dập đầu nhận thua được chứ? Đúng đấy, nhà ngươi nhất môn Tam Hàn Lâm thì sao chứ? Thơ làm dở tệ lại còn định dở quẻ à? Mất mặt quá đi. Phải đó, quỳ xuống nhận thua đi. Đúng vậy, quỳ xuống nhận thua, quỳ xuống nhận thua, dập đầu nhận thua, dập đầu nhận thua. Trang công tử, tránh ra. Trang huynh, thật không ngờ
Tên Thẩm Du Xuyên này không chỉ có sách lược trị nước kinh bang tế thế, mà tài làm thơ cũng xuất chúng đến vậy. Quả thực là phúc của quan lũng sĩ tộc chúng ta khá lắm. Nhưng muốn làm tay sai cho quan lũng sĩ tộc ta thì vẫn chưa đủ đâu. Cố huynh, dập đầu thì mất mặt thật, nhưng quỵt nợ thì cũng nhục nhã không kém đâu. Huynh đường đường là giải nguyên Giang Nam của chúng ta, huynh phải nghĩ cách đi chứ. Nếu không, thể diện của sĩ tử Giang Nam chúng ta sẽ bị huynh làm cho mất sạch đấy. Ngươi, dập đầu nhận thua đi, tất cả câm miệng cho ta. Giảng này không tính, bởi vì bài thơ này của Thẩm Du Xuyên là đồ ăn cắp. Thật hay đùa vậy, đạo thơ sao? Công chúa, chuyện này, tuyệt tác nhường này, nếu thực sự đã có từ trước, sao có thể vô danh tiểu tốt được? Tên Cố Thần này, 8 phần là muốn dứt giác chút thể diện, nên mới bịa đặt vu khống thôi. Ta nói hoàn toàn là sự thật, bài Thanh Bình Điệu này, ta đã từng đọc được trong cổ tịch, không ngờ tên Thẩm Du Xuyên đó lại đê tiện đến thế, đạo thơ để thi thố, thắng chẳng dễ dàng gì. Đúng đấy, phải, chính là đạo văn, ta cũng từng thấy qua rồi. Thật là hạ lưu, dám lấy kiệt tác của người khác, chiếm làm của riêng. Theo lý đó mà suy, các lục quốc luận cũng là hàng đạo nhái, đạo văn. Đúng là đạo văn, hai người các ngươi toàn nói hưu nói dượng, ngươi nói từng thấy trong điện tịch, vậy nói thử xem, là thấy trong cuốn điện tịch nào, đều là kẻ có học cả mà, ngươi nói ra đi, để mọi người cùng tra cứu, ta từ nhỏ đã đọc đủ thi thư, học phú ngũ xa, ta, bây giờ, nhất thời không nhớ ra tên, không nói ra được chứ gì, vậy tức là không tồn tại, bất ăn không nói có, ngậm máu phun người đi, hắn chỉ là một tên mọi rợ xuyên thục, lấy đâu ra tài tình như thế, mà viết được tuyệt phẩm kinh thế này chứ. Ta, bây giờ, nhất thời không nhớ ra tên, không nói ra được chứ gì, vậy tức là không tồn tại, bất ăn không nói có, ngậm máu phun người đi, hắn chỉ là một tên mọi rợ xuyên thục, lấy đâu ra tài tình như thế, mà viết được tuyệt phẩm kinh thế này chứ, phải đấy. Hở ra là chê bai mọi rợ xuyên thục cái gì chứ, ngươi chính là ghen ăn tức ở với tài hoa của Thẩm Du Xuyên, chẳng qua là không muốn nhận thua chứ gì, ta dám vu khống sĩ tử Giang Nam, ngươi muốn ăn đòn hả? Đồ thô lỗ, mọi người thấy cả rồi chứ, thua rồi mà hắn còn định quỵt nợ, lại còn muốn đánh người. Có phải đám người, sĩ tộc Giang Nam các ngươi đều như vậy không? Chỉ thích vu oan giá họa người khác đạo văn, tên Hạng Minh Yến kia cũng thế, ngươi cũng y hệt vậy, không phải hai người học cùng một thầy đấy chứ? Mọi người nói xem, hắn ta như vậy có phải là mặt dày vô sĩ không? Ngươi cứ leo lẻo cái mồm, bảo là viết bài thơ này, nhưng lại chẳng nói được là từ sách nào, rõ ràng là đang bịa chuyện. Cái gì mà tài tử Giang Nam chứ, tài không bằng người thì thôi đi, nhân phẩm lại còn kẻ sau tệ hơn kẻ trước. Người khác có tài thì bảo là đạo văn, cái danh xưng tài tử Giang Nam của các ngươi đều là dựa vào việc vu khống mà có được sao? Các ngươi câm miệng hết cho ta. Thẩm Du Xuyên, ngươi châm ngòi thổi gió, bôi nhọ sĩ tử Giang Nam ta, chẳng qua cũng chỉ muốn chứng minh bài thơ này của ngươi không phải là đồ ăn cắp. Được thôi, bản thiếu gia cho ngươi một cơ hội, chúng ta đấu thêm một trận nữa, nếu ngươi còn có thể thắng, bản thiếu gia sẽ không nói hai lời, thừa nhận tài không bằng ngươi, lập tức quỳ xuống dập đầu nhận thua. Dám không? Nói nhiều như vậy, chẳng phải là muốn tìm đường lui cho mình sao? Ngươi bớt nói nhảm đi, dám hay là không dám, ta nói cho ngươi biết, trong bụng ta sợ rồi à? Hắn sợ rồi. Trong bụng ta đều là gấm dốc văn chương. Ngông cuồng. Thẩm Du Xuyên, hôm nay tài tử như mây, ngươi lại dám ngông cuồng như thế, rõ ràng là không để sĩ tử trong thiên hạ vào mắt. Bài Thanh Bình Điệu này quả thực kinh diễm, nhưng ta đoán 10 phần thì có 8-9 là phúc chí tâm linh, ngẫu hứng mà có được, tuyệt đối không thể bài nào cũng đạt đến trình độ như vậy. Hắn vừa nói bản thân đầy bụng gấm dốc văn chương, thế này cũng quá ngông cuồng rồi đi. Theo ta thấy ấy là uống say rồi. Mục hạ vô nhân, bình thường thấy Thẩm Du Xuyên cũng khá là khiêm tốn, sao uống rượu vào lại lộ ra bản tính thế này, to mồm khoác lác. Đợi đến lúc ngươi thua, ta xem ngươi thu dọn tàn cuộc thế nào. Ngươi thắng trước đã rồi hẳn nói, đồ không biết xấu hổ. Ngươi tuyệt phẩm khoáng thế như Thanh Bình Điệu, tên Thẩm Du Xuyên này tuyệt đối không thể viết ra được bài thứ hai. Chỉ cần trận thứ hai ta thắng hắn là có thể lấy lại thể diện. Tiểu tử, ván thứ hai bạn thiếu gia thắng chắc rồi, ta xem đến lúc đó ngươi còn ngông thế nào. Cố huynh, mời. Hải Đường cô nương. Điệu múa vừa rồi của Hải Đường cô nương khiến Cố mỗ hồi vị vô cùng, nên bài thơ này tặng cho Hải Đường cô nương. Đa tạ Cố công tử. Lớp dự phòng. Lầu họa đèn vang đêm thăm thẳm, tay áo tung bay, vàng rụng rơi, eo thon uốn lượn theo hồi trống. Trăng chuyển bóng hoa, dạ thầm thương. Thơ hay, thơ hay. Hải Đường cô nương. Đa tạ Cố công tử, thơ của Cố công tử quả thực rất hay, hay. Cái nỗi gì? Ngươi nhìn cho kỹ đây. Là màu quá rồi. Tên Thẩm Du Xuyên này nghĩ cũng chưa nghĩ, đã lập tức đặt bút. Tào Thực làm thơ còn phải đi 7 bước đấy, hắn cũng quá tự tin rồi đi. Tự tin cái gì chứ? Ta thấy hắn là uống say quá rồi. Công chúa, người này rốt cuộc là say thật, hay là thực sự có bản lĩnh xuất khẩu thành thơ đây? Ta không biết. Ta cảm thấy ta có chút càng ngày càng không nhìn thấu hắn được, cứ xem đã rồi tính.
Đêm qua, mưa thưa gió dữ, giấc nồng, rượu tàn chưa tan. Thử hỏi người cuốn rèm, lại bảo hải đường vẫn thế. Biết chăng, phải là lá thắm hoa gầy. Tuyệt diệu, lá thắm hoa gầy. Hào quang ngày càng rực rỡ, chứng tỏ Thẩm Du Xuyên vẫn đang sáng tác. Không biết hắn lại tạo ra tác phẩm kinh thiên động địa nào đây, thật khiến người ta mong chờ. Tế tử đại nhân, đó là gì vậy? Đó là sao văn khúc. Sao văn khúc rực sáng. Đó là điềm báo. Văn khúc giáng thế. Văn khúc giáng thế. Đó là cái gì? Văn khúc giáng thế, đó là dị tượng còn lớn hơn cả mộng bút sinh hoa. Nghe nói từ xưa đến nay, chỉ khi Tào Thực giết Lạc Thần Phú mới từng xuất hiện. Mau, phái người vào cung bẩm báo bệ hạ, nhân lúc dị tượng này, đốt hương khấn vái, bay ra có thể bảo vệ văn mạch đại càng ta, hưng thịnh ngàn năm. Ây da, mau đi, chậm trễ là không kịp đâu. Dân. Tuyệt diệu. Một bài từ ngắn ngủi dài lời, lại hàm súc thâm trầm, không chỉ khắc họa tâm lý nhân vật mà còn dùng hình thức đối thoại để đẩy ý từ phát triển. Thật là biệt xuất tâm tài, thanh tân thoát tục, quả thực diệu không thể tả. Mưa thưa gió dữ, rượu tàn chưa tan. Chỉ vỏn vẹn 8 chữ này, bức tranh sinh động biết bao. Lá thắm hoa gầy, đúng là xảo đoạt thiên công, xứng danh tuyệt xướng. Thơ của Cố Thần tuy cũng không tệ, nhưng so với Thẩm Du Xuyên thì trở nên nhạt nhẽo vô vị rồi. Cố Thần thua thật rồi. Tài thơ văn nhường này, thảo nào hạ bút thành văn. Xem ra chúng ta đều coi thường Thẩm Du Xuyên rồi, quả thực lợi hại. Làm sao mà viết ra được như thế chứ? Hải Đường cô nương, bài như mộng lệnh này tặng cho nàng. Thẩm mỗ xa quê đã mấy tháng, rất nhớ cây hải đường ở quê nhà. Hải đường sau cơn mưa, tuy không hợp cảnh lắm, nhưng khá là độc đáo. Không biết cô nương có thích hay không? Tuy không hợp cảnh lắm, nhưng khá là độc đáo. Không biết cô nương có thích hay không? Thích. Hải đường rất thích. Ngươi. Thẩm công tử. Chút tiền nhuận bút, gọi là chút lòng thành, lại là 200 lượng. Cảm tạ vị an cư sĩ. Cố huynh, đa tạ Thẩm công tử, Hải đường sẽ trân trọng nó thật tốt. Đa tạ Hải đường cô nương. Đồ mặt dày vô sĩ. Bài từ này, ngươi không phải lại thấy trong cuốn điển tịch nào đấy chứ? Ngươi, đáng ghét, thật sự quá đáng ghét. Ngươi định tiếp tục dở thói chạy cối, hay là chuẩn bị dập đầu nhận sai đây hả? Ngươi định tiếp tục dở thói chạy cối, hay là chuẩn bị dập đầu nhận sai đây hả? Hắn chỉ là một tên mang di xuyên thục, tại sao tùy tiện múa bút cũng có thể tinh tế đến vậy? Ta 3 tuổi biết mặt chữ, 5 tuổi biết làm văn, đường là giải nguyên Giang Nam. Con cưng của trời, tại sao lại hết lần này đến lần khác thua với tay hắn chứ? Dập đầu nhận thua, dập đầu nhận thua. Tam thúc, sao người lại đến đây? Ông ta chính là tam thúc của Cố gia, Cố Thế Diêm, thám hoa năm xưa, nay là Hàn Lâm học sĩ. Cố Thế Diêm, người được mệnh danh là thi thánh Giang Nam, sao ông ta lại tới đây? Cái thứ làm mất mặt gia môn này. Ngươi chính là Thẩm Du Xuyên, người xuyên thục, tuổi còn trẻ mà thị tài ngạo vật, bắt người ta quỳ xuống. Sao hả? Sách thánh hiền bao năm qua đều đổ xuống sông xuống biển cả rồi sao? Cố học sĩ, hay là ngài cứ cất cái giọng đó đi đã. Hơn nữa, chuyện quỳ xuống nhận thua đâu phải do ta nói, là do cháu trai quý hóa của ngài nói đấy chứ. Đó là tiểu thần nói đùa với ngươi thôi, sao có thể coi là thật? Phải đấy, ta chỉ là nói đùa thôi. Tam thúc, lũ mang di xuyên thục này cứ bám riết lấy câu nói đùa của cháu không buông, ép cháu phải quỳ, thật làm nhục thánh hiền. Ngươi cũng giỏi thật đấy, thua rồi thì bảo là nói đùa. Ngươi không biết xấu hổ là gì sao? Ta muốn hỏi nhé, Cố gia các người có phải đều mặt dày vô sĩ như ngươi không hả? Nếu hôm nay Du Xuyên mà thua thì ngươi có ép huynh ấy quỳ xuống không? Cậy thế hiếp người, cậy thế hiếp người, cậy thế hiếp người. Câm miệng. Việc này dừng ở đây thôi. Nếu kẻ nào còn dám nhắc lại, chính là đối đầu với Cố gia ta. Khá cho một cái Cố gia. Sao? Xem ra ngươi không phục à? Được, lão phu sẽ đấu với ngươi. Nếu lão phu thua, tiểu thần xin rút kinh nghiệm nhận thua. Còn nếu ngươi thua, ngươi không những phải dập đầu nhận sai, mà còn phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Dám? Không, dám không, dám không. Lão Cố Thế Diêm này, vậy mà lại muốn đích thân đối phó Thẩm Du Xuyên, thi thánh Giang Nam, thám hoa một thời đấy. Đây chẳng phải là lấy lớn hiếp nhỏ sao? Giang Nam sĩ tộc cái nỗi gì, vô liêm sĩ quá. Đúng đấy. Thách lão cũng chẳng dám. Thôi bỏ đi. Đi, thích thì chiều. Nhưng nếu Cố học sĩ đã đích thân đấu với ta, nếu ngài thua,
mà chỉ để một mình hắn dập đầu nhận thua thì chưa đủ đâu. Hai người các ngươi phải cùng nhau dập đầu nhận thua. Gáy to thật đấy. Ngươi dám bắt lão phu dập đầu trước ngươi sao? Sao nào? Cổ học sĩ biết mình sẽ thua à? Bao nhiêu người đang nhìn đấy. Lão phu mà phải sợ hắn sao? Được. Chịu ý ngươi. Lão phu không tin. Đường đường là thi thánh Giang Nam, lại có thể thua một tên ranh con như ngươi. Cháu trai ngày ban nãy cũng tự tin y hệt thế này đấy. Tiểu tử, tuy ngươi tài hoa hơn người, nhưng mấy ngày nay lão phu đã ở nhà trau chuốt được mấy bài tuyệt tác, chắc chắn sẽ thắng ngươi. Thẩm công tử, Cố học sĩ, đường đột quấy quả rồi. Thiếp thân là Tuyết Mai, hai vị đấu thơ, có thể tặng cho nô gia một bài không? Thơ ta làm ở nhà, chẳng có bài nào liên quan đến Tuyết hay Mai cả. Thế này thì làm sao đây? Đây là Tuyết Mai, đứng đầu 12 đầu bài đấy. Nàng ấy cũng đến xin thơ kìa, thanh bình điệu và như mộng lệnh vừa xuất thế. Mẫu đơn và hải đường, danh tiếng nổi như cồn. Tuyết Mai này chắc chắn không cam tâm chịu thua kém rồi. Tuyết Mai xin thơ cả hai, nhưng mắt chỉ dán chặt vào Thẩm Du Xuyên. Tâm ý của nàng ấy rõ ràng chỉ hướng về hắn ta thôi. Ái chà, đường đường là thi thánh Giang Nam mà lại bị ngó lơ thế kia. Chỉ là không biết Thẩm Du Xuyên liệu có làm ra được tuyệt phẩm như hai bài trước không đây? Quá tam ba bận. Ta thấy khó đấy. Du Xuyên, lui ra. Lui ra. Pha này ngầu đấy, ta còn diễn được nữa. Thẩm công tử, chúc lòng thành. Lại là 200 lượng. Phát tài rồi, phát tài rồi. Lại có tiền rồi, tổng cộng là 600 lượng rồi đấy. Tam thúc à, thứ kỹ nữ lầu xanh này không xứng đáng để mắt tới. Ngươi đừng chấp nhặt với ả làm gì. Đợi tên Thẩm Du Xuyên giết xong, ngươi hãy ra tay nghiền nát hắn, để cho ả đàn bà kia sáng mắt ra. Thế nào mới là thi thánh Giang Nam? Đương nhiên là vậy rồi. Tuyết Mai cô nương đã có nhã hứng như vậy, ta tuyệt đối sẽ không chối từ. Tại hạ xin mạo muội hiến chút tài hèn. Hàng Minh, có ta, mài mực chấp bút cho ta. Được. Lại còn làm màu, chỉ giỏi cái mồm. Mai Tuyết tranh xuân, chẳng chịu nhường. Mai Tuyết tranh xuân, mở đầu đã lấy mai và tuyết thổi hồn người vào cảnh vật tuyệt diệu. Tào nhân gác bút Phí Bình Chương. Tào nhân gác bút Phí Bình Chương. Từ xưa đến nay, văn nhân mặt khách đối với Tuyết và Mai luôn khó phân định cao thấp. Câu thơ này của hắn quả thực đã nói lên tất cả cái sự tranh luận thiên cổ ấy. Mai tu tốn tuyết tam phân bạch, tuyết khước thâu mai, nhất đoạn hương. Hay cho câu mai tu tốn tuyết tam phân bạch, tuyết khước thâu mai, nhất đoạn hương. Thơ hay. Mai tu tốn tuyết, tuyết khước thâu mai. Hay, hay lắm. Hay cái nỗi gì chứ? Mai và tuyết này, mỗi bên một vẻ 10 phân vẹn 10, nhưng cũng có chỗ khiếm khuyết. Trực tiếp nâng tầm chủ đề, thâm thúy thật, sâu sắc. Hai câu thơ này nhất định sẽ trở thành thiên cổ danh cú. Thẩm huynh, đại tài, đúng là đại tài mà. Thơ hay, quả là thơ hay, tuyệt phẩm. Đa tạ Thẩm công tử. Lại là một tuyệt phẩm để đời. Cái tên tiểu tử này sao lại có tài tư mẫn tiệp đến thế? Tam thúc của hắn, đến lượt ông rồi. Đáng chết. Kỹ nữ lầu xanh này đang yên đang lành xin thơ cái gì chứ? Làm hỏng việc tốt của ta. Tam thúc, đến lượt người rồi. Câm miệng. Các vị nhìn xem, Cố Thế Diêm đang làm cái mặt gì thế kia? Còn mặt mũi nào nữa chứ? Đây là bí tự, không nghĩ ra thơ để áp chế Thẩm huynh rồi. Hoảng rồi chứ sao? Mai tu tốn tuyết tam phân bạch, tuyết khước thâu mai nhất đoạn hương. Câu này vừa xuất ra, trong thời gian ngắn mà lão muốn vượt qua, thì dù là Giang Nam thi thánh, cũng phải dò đầu bứt tai thôi. Bứt tai, Du Xuyên, thiên túng kỳ tài, thần tượng của lòng ta. Mai tu tốn tuyết, tuyết khước thâu mai. Mai, rốt cuộc làm sao mới áp chế được hai câu này đây? Thẩm công tử, thiếp là Kinh Thước, muốn xin chàng một bài thơ. Thẩm công tử, thiếp là Bích Tiêu, cũng muốn xin một bài thơ. Thiếp cũng muốn, còn thiếp nữa. Thẩm công tử, thiếp cũng muốn, thiếp đến trước mà, thiếp đến trước. Thiếp ra giá 500 lượng. Các vị xem kìa, 9 vị đầu bài tranh nhau cầu thơ. Chuyện này trong lịch sử Phong Nguyệt Lâu đúng là lần đầu tiên đấy. Đây là còn chưa kể 3 vị mẫu đơn đã có thơ rồi đấy. Nếu không thì phải là 12 vị đầu bài cùng lúc cầu thơ. Nhìn khắp cả kinh thành này, đây cũng là chuyện độc nhất vô nhị. Thẩm huynh, làm đệ ghen tị chết mất. 3 bài đầu miễn cưỡng coi là tạm được, chỉ sợ mấy bài sau không được xuất sắc như trước thôi. Ngươi câm miệng lại đi. Thẩm huynh, huynh cứ giữ vững phong độ, làm thêm 9 bài nữa, nhất định sẽ danh chấn kinh thành, trở thành giai thoại. 9 bài, chém gió thành thần thật. Đông người thế này, nhiều tiền thế này, đủ để ta ở kinh thành nằm duỗi hưởng thụ mấy năm rồi. Chứ gì, đừng vội, đừng hoảng, ai cũng có phần. Thẩm công tử, thiếp đến trước, thiếp cũng muốn. Thẩm công tử, các tỷ muội, đừng vội, đừng hoảng, ai cũng có phần. Từng người một thôi. Thiếp trước. Hàng Minh, thay ta mài mực chép thơ. Được, nào, người đầu tiên. Thiếp trước.
Kinh thước trước. Tặng kinh thước. Minh Nguyệt biệt chi. Kinh thước. Thanh phong bán dạ minh thiền. Minh Nguyệt kinh thước, thanh phong minh thiền. Ý cảnh tuyệt vời quá. Đạo hoa hương lý thuyết phong niên. Thính thủ hoa thanh nhất phiến. Thất bát cá tinh thiên ngoại. Lưỡng tam điểm vũ sơn tiền. Lộ chuyển khê kiều. Hốt kiến. Thơ hay, thơ hay. Người tiếp theo. Thiếp. Đến lượt thiếp. Thẩm công tử. Thiếp tên là Bích Tiêu. Bài thứ hai. Tặng Bích Tiêu. Tự cổ phùng thu bi tịch liêu. Ngã ngôn thu nhật thắng xuân triêu. Hay cho câu phùng thu bi tịch liêu. Tuyệt cú như vậy, ta nhất định phải chép lại. Ta cũng phải chép. Tình không nhất hạt. Bài dân thượng. Tiện dẫn thi tình đáo. Bích Tiêu. Hay, thơ hay, thơ hay. Thẩm công tử. Tại hạ là Hàng Yên. Tặng Hàng Yên. Trời mây biếc. Đất lá vàng. Sắc thu rợn sóng. Trên sóng khói xanh dần. Núi lòng bóng xế. Nước hòa trời. Đa tạ Thẩm công tử. Quả là thơ hay. Thơ hay quá. Tặng Hồng Tụ. Sương mỏng mây dày sầu buổi trưa. Hương tàn trong lư thú. Chớ bảo chẳng tiêu hồn. Rèm cuốn gió tây. Người gầy hơn hoa cúc. Hương thầm lay động. Thơ hay quá. Đa tạ Thẩm công tử. Đúng là thơ hay. Thơ tuyệt lắm. Bài tiếp theo. Tặng Tử Yên. Nắng rọi hương lô khói tía bay. Bài cuối cùng. Tặng Đông Tuyết. Gió bất cuốn đất, cỏ rạp mình. Trời hồ tháng 8 tuyết tung bay. Ngỡ như một đêm gió xuân tới. Ngàn cây dạng cây hoa lê nở. Thơ hay, thơ hay. Thơ hay, quả là tuyệt phẩm. Các cô nương, mỗi người đều có một bài rồi chứ. Còn ai bị sót không? Đủ cả rồi, đủ cả rồi. 9 bài thơ làm liền một mạch, trôi chảy như mây nước. Hơn nữa, mỗi một bài đều là diệu bút sinh hoa. Thẩm huynh thật khiến đệ được mở rộng tầm mắt. Trước đây Thẩm huynh nói trong bụng mình toàn là gấm dốc văn chương, khiến tại hạ vô cùng bái phục. Chứ còn gì nữa, mấy người chúng ta ở trước mặt Thẩm huynh chẳng khác nào phàm phu tục tử. Thẩm huynh sách luận vô song, tài thơ kinh thế. Từ nay về sau, huynh chính là tấm gương của đệ. Cái gì chứ? Cũng là tấm gương của ta nữa, là tấm gương của chúng ta. Đúng, tấm gương. Tấm gương chỉ là vài dòng vụng về thôi, đã múa rìu qua mắt thợ rồi. Này ông Tam Thúc, ta vừa làm thêm 9 bài nữa đấy. Bài thơ tặng Tuyết Mai của ông chắc là làm xong rồi chứ. Sao tên nhãi này lại lợi hại đến thế? Chẳng lẽ danh tiếng thơ ca một đời của ta hôm nay lại bị hủy hoại trong chốc lát sao? Không nói gì là ý thế nào đây? Thế này đi, vừa rồi ta tổng cộng đã làm 12 bài. Chỉ cần ông thắng được một bài trong số đó thì coi như ông thắng. Thế nào? Thắng một bài. Bài nào có thể thắng được bài nào? Trăng sáng đầu cành. Chim khách giật mình. Trời tạnh một cánh hạt. Vút tận mây xanh. Ngàn cây vạn cây. Hoa lê nở. Tại sao bài nào cũng đều là tuyệt phẩm ngàn năm có một thế này? Thế này thì ta thắng kiểu gì đây? Vẫn không nói gì à? Chẳng lẽ ngươi không làm nổi một bài nào sao? Thôi thì cứ quỳ xuống dập đầu nhận thua đi cho rồi. Du xuyên thập nhị thủ, hạ bút thành văn. Cố Thế Diêm, lão đường đường là bậc trưởng bối, cho dù có viết ra được một bài thì nếu có thắng, cái thắng đó cũng chẳng dễ dàng gì. Đây đâu phải là nhường nhịn gì đâu, đây rõ ràng là đang sỉ nhục ông ta mà. Đúng đấy, nhìn bộ dạng hắn kìa, một bài cũng rặn không ra. Còn cái gì mà Giang Nam thi thánh này nọ, ta thấy ấy à, toàn là lời đồn thổi tân bốc lên thôi, có phải không hả? Giả tạo, toàn là giả tạo. Đúng là thùng rỗng kêu to. Giang Nam thi thánh thì đã sao? Những bài thơ ta chọn đều là tinh hoa văn hóa, lưu danh thiên cổ ngàn năm không phai, sao có thể thua ngươi được chứ? Cố Thi Thánh, ngươi đường đường là một Giang Nam thi thánh, chẳng lẽ ngay cả một tên mang di xuyên thục như ta mà cũng không thắng nổi sao? Không thể nào, không thể nào, không thể nào đâu nhỉ? Chắc không đâu ha. Tam thúc, Cố học sĩ, người đâu? Mau đưa đến y quán. Cố học sĩ, người đâu? Đưa đến y quán mau. Cứu người. Thế này thì ai mà chịu cho nổi chứ? Thẩm Du Xuyên.
Cái gì thế kia? Sao bên ngoài sáng rực thế kia? Đây là văn khúc giáng thế, là dị tượng thiên cung hiếm gặp, còn hơn cả dị bút sinh hoa. Đây quả thực là, chính là văn khúc tinh hiển linh rồi. Mọi người mau quỳ xuống, cầu xin văn khúc tinh, phù hộ cho học sinh điện thí đỗ cao. Phải, cầu xin văn khúc tinh phù hộ cho học sinh. Sao có thể chứ? Mau nhìn kìa, văn khúc tinh giáng thế, đây chính là văn khúc tinh giáng thế mà. Không ngờ lão phu, trong thời gian trưởng quản quốc tử giám, lại có diễm phúc được chứng kiến kỳ quan văn khúc tinh giáng thế. Đúng là không uổng phí kiếp này mà. Phù hộ đại càn ta, văn mạch hưng thịnh, trường tồn, đây chính là kỳ quan văn khúc giáng thế. Chắc chắn là vậy rồi, chúc mừng bệ hạ. Văn khúc giáng thế, đúng là trời phù hộ đại càn ta. Đó là nơi nào? Bẩm, muôn tâu bệ hạ, là Phong Nguyệt Lâu à? Theo mật báo gửi về, Thẩm công tử đang ở Phong Nguyệt Lâu, uống rượu làm thơ tại đó, làm thơ ở chốn Thanh Lâu mà dẫn động kỳ quan giáng thế. Chuyện này nếu truyền ra ngoài, liệu có bị thiên hạ và các nước chê cười không? Bệ hạ, chuyện đó không quan trọng, vẫn là nên thắp hương khấn vái trước đã. Đúng, văn khúc tinh giáng thế, phù hộ đại càn ta, quốc vận hưng thịnh, mãi hưởng thái bình. Sao có thể chứ? Thằng nhãi nhà ngươi tài cán gì, lại có thể dẫn dụ văn khúc tinh giáng trần? Ngươi, Cố Thần, ta chưa từng chọc ghẹo ngươi, nhưng ngươi lại cứ dồn ép người quá đáng. Chuyện này trách ta được sao? Không sai, cái gì mà danh gia vọng tộc Giang Nam, tài tử Giang Nam cái nỗi gì, hữu danh vô thực thì thôi đi, lại còn dở thói ăn dạ. Thẩm huynh mời được văn khúc tinh giáng thế, phù hộ văn mạch đại càn ta, đâu đến lượt ngươi dám hoài nghi, cút ngay cho ta. Có lý, đừng làm ô ý kỳ quan, văn khúc tinh hiển linh, đúng, cút ra ngoài đi. Câm miệng. Thẩm Du Xuyên, ta với ngươi chưa xong đâu. Chưa xong cái gì mà chưa xong, cú sốc này ngươi đỡ nổi không hả? Thẩm công tử, một đêm làm 12 bài thơ, lại còn dẫn dụ văn khúc tinh giáng trần, khiến Phong Nguyệt Lâu của thiếp rạng rỡ muôn phần a. Cái này là chút lòng thành của Phong Nguyệt Lâu, xin chàng hãy nhận lấy. Cái này chẳng phải các nàng ấy đều đã tặng rồi sao? Đó là tâm ý riêng của các cô nương, còn đây là của Phong Nguyệt Lâu, khoản nào ra khoản đó, rất quy củ. Nhiều thế này sao? 3.000 lượng. Thẩm công tử, đây là ý của Đông gia, tài thơ của Thẩm công tử đâu chỉ đáng giá 3.000 lượng này, chàng đừng chê ít là tốt rồi. Cũng phải, 3.000 lượng, Phong Nguyệt Lâu này đúng là hào phóng thật. Thế này đã là gì? 12 tuyệt tác, áp đảo giải nguyên Giang Nam Cố Thần, dọa cho thi thánh không dám cầm bút. Giá trị này ấy à, vượt xa 3.000 lượng, huống hồ còn có văn khúc tinh giáng thế. Đến lúc đó chắc chắn sẽ khiến mấy ông thuyết thư kể ròng rã 9 hồi 18 đoạn, đảm bảo giúp Phong Nguyệt Lâu danh tiếng vang xa. Có lý, tài năng của Thẩm huynh thật khiến ta ghen tị quá, chỉ biết nhìn lưng mà than thở, không sao theo kịp a. Thẩm công tử, Phong Nguyệt Lâu thiếp có phòng thượng hạng, không biết chàng có hứng thú ở lại qua đêm không, cùng các cô nương ngâm thơ làm đối. Thưởng ngoạn Phong Nguyệt, ở lại đi mà. Ở lại đi Thẩm công tử, ngủ lại thanh lâu quá. Thôi xin cứu, hóa ra nguyên chủ vẫn còn là trai tân à, không tiện đâu. Đa tạ ý tốt của Đông gia. Thẩm mổ, hôm nay quá chén rồi, nếu ở lại là sẽ thất thố, làm trò cười cho thiên hạ mất. Thôi khỏi đi. Vậy cũng được. Thế này đi, thiếp sẽ đích thân sắp xếp xe ngựa đưa công tử về. Đây cũng là ý của Đông gia. Công tử đừng khách sáo nữa, xe ngựa đang đợi bên ngoài rồi, mời. Yên Liễu cô nương phải không? Dạ phải, vậy ta cũng tặng nàng một bài thơ. Tặng thiếp sao? Lại làm thơ nữa rồi, mau ghi lại, nhanh lên, mưa bụi đường thiên nhai. Mượt mà như sữa thấm. Sắc cỏ nhìn xa xanh, lại gần giường chẳng thấy. Chính là cảnh xuân đẹp nhất năm. Hơn hẳn Yên Liễu, khắp chốn hoàng đô. Thơ hay quá. Thẩm công tử, đời thiếp giới, hay cho câu, tuyệt thắng Yên Liễu mãn hoàng đô, tuyệt phẩm ngàn năm mà hắn buộc miệng là ra thơ, văn chương xuất chúng. Đây quả thực là văn khúc tinh hạ phàm, đúng là văn khúc tinh hạ phàm rồi. Trang huynh, tài năng của Thẩm Du Xuyên hiếm có trên đời, thậm chí còn gây ra dị tượng văn khúc tinh giáng thế. Hay là huynh cứ qua đó nói vài câu xã giao đi, kẻo lỡ như cái gì, hắn ra sức thể hiện như vậy, chẳng phải vì biết bản thiếu gia đang ở đây nên muốn trèo cao, bám lấy ta sao? Nếu ta tự hạ thấp thân phận mà xuống đó, chẳng phải là đúng ý hắn quá rồi sao? Chuyện này, hơn nữa, muốn làm người của quan lũng sĩ tộc ta, chỉ có văn hay thôi thì chưa đủ, còn phải biết nghe lời nữa. Công chúa, vậy chúng ta còn gặp hắn không? Đương nhiên là phải gặp rồi, văn khúc tinh giáng thế đấy. Xưa nay chỉ có Tào Thực mới có đãi ngộ này, kẻ này sau này chắc chắn sẽ là lãnh tụ văn đàn của Đại Càn, thậm chí là cả thiên hạ. Kẻ này sau này chắc chắn sẽ là lãnh tụ văn đàn của Đại Càn, thậm chí là cả thiên hạ. Nếu hắn gia nhập phe đế đảng, nhất định có thể dẫn dắt sĩ tử trong thiên hạ noi theo, từ bỏ hai phái Giang Nam và Quan Lũng, một lòng trung thành với hoàng thất. Gặp đi ngay bây giờ. Dân. Tin mới nhận đây, thằng nhãi đó làm thơ ở Phong Nguyệt Lâu kiếm được mấy nghìn lượng lận. Cái gì? Mấy nghìn lượng á? Làm thơ kiếm được nhiều tiền thế sao? Đại ca, hay là sau này huynh đệ mình cũng đi dùi mài kinh sử nhỉ? Vì ngươi có phải cái giống ấy đâu, kim chủ dặn rồi,
Giết người xong, tiền về tay chúng ta rồi, mấy ngàn lượng lận đó, của chúng ta tất. Phát tài rồi, đến rồi, Thẩm công tử, sau này nhớ thường xuyên ghé ủng hộ nhé. Sau này à, nếu còn kèo thơm thế này, ta nhất định sẽ đến. Đêm hôm khuya khoắt mà lén la lén lút, chắc chắn là nhắm vào ta, tuy chưa dám khẳng định, nhưng không thể không đề phòng. Dù sao thì, kẻ muốn lấy mạng ta bây giờ, nhiều không đếm xuể. Yên Liễu cô nương, lại đây, nàng giúp ta chuẩn bị chút đồ. Chuyện nhỏ thôi, Thẩm công tử, chàng lên xe ngựa trước đi, ta đi làm ngay đây. Ngươi đi theo ta. Nàng giúp ta chuẩn bị chút đồ. Chuyện nhỏ thôi, Thẩm công tử, chàng lên xe ngựa trước đi, ta đi làm ngay đây. Ngươi đi theo ta, tỉnh táo lên, chuẩn bị động thủ, mấy tên đi cùng xử lý thế nào, để tránh hậu họa về sau, giết hết diệt khẩu. Công chúa, vừa rồi có mấy tên, bịt mặt lén lút như lũ chuột, đã bám theo Thẩm Du Xuyên rồi. Cái gì? Sao không đuổi theo? Công chúa bất giận, nhiệm vụ của chúng thần là bảo vệ người chu toàn, không thể tự ý rời vị trí, không ổn, mau đuổi theo. Trời hanh vật khô. Cẩn thận củi lửa. Thẩm Du Xuyên, mau ra chịu chết. Chỉ có 4 tên các ngươi thôi à, cùng lên đi. Lên. Xông lên. Đánh lén này, Thẩm huynh. Đám người này quả nhiên là nhắm vào huynh, xem ra Giang Nam sĩ tộc đã muốn dồn huynh vào chỗ chết rồi. Thẩm huynh, may mà huynh đã sớm có chuẩn bị, nếu không chúng ta lành ít dữ nhiều. Còn muốn ám sát ông đây à? Ông cho mày đâm này, ông cho. Có người tới rồi. Mày giỏi thì đâm đi, Thẩm huynh. Ông cho mày đâm này, Thẩm huynh, đừng đánh nữa. Có người tới rồi. Đứng dậy mau. Đây là tham kiến công chúa tiểu tỷ tỷ điện hạ. Bái kiến trưởng công chúa. Tên nhóc này cũng coi như có chút thủ đoạn. Bản cung lo bò trắng răng rồi. Nói, ai phái các ngươi đến? Trưởng công chúa hỏi chuyện, còn dám giấu giếm à? Muốn chết phải không? Nói mau. Trưởng công chúa tha mạng. Chủ nhân luôn đeo mặt nạ che kín, ta chưa bao giờ nhìn rõ mặt hắn. Giải về đại lý tự, thẩm vấn từ từ. Rõ. Đi. Đa tạ điện hạ. 4 người các ngươi lui xuống trước đi. Bản cung muốn nói chuyện riêng với Thẩm Du Xuyên. Tuân lệnh. Đêm hôm khuya khoắt thế này, lại cô nam quả nữ. Điện hạ muốn tâm sự điều gì đây? Cô, sao lại ăn mặc thế này? Hôm nay bản cung ra ngoài giải khuây, nữ cải nam trang đến Phong Nguyệt lâu ngồi một chút, không ngờ lại được mở rộng tầm mắt. Sao hả? Không lẽ người cũng muốn xin thơ đấy chứ? 1000 lượng. Không ngờ người đúng là một nhân tài. Trước thì lật đổ Hạng Sùng Văn, sao lại chọc tức Cố Thế Diêm đến ngất xỉu? Giang Nam sĩ tộc đối với ngươi bây giờ chắc chắn là hận thấu xương tủy. Có điều ta nghe nói Trang Nam Phong ở hình bộ đã dành sẵn cho ngươi một chức vị, ngươi thấy sao? Có hứng thú không? Cô ta là đang thăm dò mình đây. Hiện nay triều đình đều là người của hai phe phái kia, hoàng đế tuyệt đối không thể tiếp tục dung túng cho cục diện này mãi được. Nói như vậy, tất cả đều nhờ bệ hạ thánh minh, học sinh mới có thể chết đi sống lại, lọt vào điện thí, trở thành thiên tử môn sinh. Bệ hạ muốn học sinh thế nào, thì học sinh sẽ thế ấy. Ngươi cũng thông minh đấy. Đã vậy, bản cung cũng không vòng vo nữa. Hiện nay hai phe phái thao túng triều chính, thậm chí chi phối cả hoàng quyền. Hoàng huynh sớm đã bất mãn, có ý muốn nâng đỡ những sĩ tử hàng môn thân thế trong sạch, lại tài hoa xuất chúng như ngươi. Đối với ngươi mà nói, đây cũng là cơ hội ngàn năm có một. Học sinh nhất định sẽ nắm bắt thật tốt. Kẻ mở miệng ra là trung quân ái quốc như ngươi, nhưng quay lưng đi lại đầu quân cho hai phe phái kia, bản cung gặp nhiều rồi. Cái mà ta và hoàng huynh cần không phải là lời hứa suông, mà là một tờ đầu danh trạng thực tế. Tật phong tri kình thảo, bản đảng thức thành thần, cho học sinh chút thời gian, học sinh nhất định sẽ dâng lên điện hạ một tờ đầu danh trạng dự ý, hay cho câu tật phong tri kình thảo, bản đảng tri thành thần. Ta cho ngươi thời gian, điện hạ đi thông thả nhé. Thấy lệnh bài này, như thấy bản cung thân chinh, sau này nếu còn gặp phải sự gây khó dễ như lần này, có thể dùng nó để giải dây. Đa tạ điện hạ, tuyệt đối đừng khiến bệ hạ và ta thất vọng. Tuy nói hiện nay hai phe phái nắm giữ triều đình, nhưng tân đế vẫn còn trẻ, đợi thêm một thời gian nữa, chưa chắc đã không thể làm tan rã hai phe phái kia, thu hồi đại quyền. Bây giờ đầu quân, có lẽ là một cơ hội tốt. Mình đã hạ bệ được Hạng Sùng Văn và Chu Chấn Diễn, hoàng đế tự nhiên sẽ tin ta. Hắn sẽ không đầu quân cho Giang Nam sĩ tộc. Cái đầu danh trạng mà hắn muốn, chẳng qua là muốn ta hành động, tự tuyệt giao với phe Quan Lũng, chặt đứt đường lui, một lòng thờ vua. Đầu danh trạng nên bắt đầu từ đâu đây nhỉ? Công chúa, người lại đem lệnh bài tùy thân giao cho Thẩm Du Xuyên sao? Người quá trọng dụng hắn rồi. Đó là vật tiên hoàng để lại, để người dùng khi phụ chính. Ngộ nhỡ hắn làm ra chuyện gì thì chúng ta. Bản cung vừa mở miệng, hắn liền hiểu ngay ý đồ. Tài hoa hơn người, lại còn thông minh tuyệt đỉnh. Loại người này biết chừng mực, cũng đáng để đầu tư. Đương nhiên rồi, sau này nếu hắn khiến bản cung thất vọng, ta thu hồi lệnh bài, vậy là xong. Phái người âm thầm bảo vệ hắn một chút. Dân tưởng y thường hoa tưởng dung, minh nguyệt biệt chi kinh thước, thanh phong bán dạ minh thiền, mặc đạo bất tiêu hồn, nhân tỷ hoàng hoa xấu, văn hay, bài nào cũng là cực phẩm, dư vị vô cùng. Quả thực là dư vị vô cùng a. Chà, người tìm con. Thơ của Thẩm Du Xuyên đấy. Không sai, lão hủ nho Cố Thế Diêm đó.
cậy tài khinh người, luôn coi thường phe ta. Không ngờ, hôm nay lại bại dưới tay Thẩm Du Xuyên, quả là hả hê lòng người mà. Nghe nói lúc hắn làm thơ ở Phong Nguyệt Lâu, khiến Cố Thế Diêm tức đến ngất xỉu, con cũng có mặt ở đó. Hài nhi quả thực có mặt. Cha hỏi chuyện này làm gì, ta và Nghiêm các lão đều không dứt ra được. Ngày mai con tìm một cái cớ, mời hắn vào phủ, cố gắng lôi kéo cho tốt, nhất định phải khiến hắn đầu quân cho quan lũng sĩ tộc ta. Cha, hắn bây giờ đắc tội với Giang Nam sĩ tộc, đang cùng đường bí lối rồi. Chỉ mong sao được dựa hơi chúng ta thôi. Chúng ta chỉ cần ngoắt tay một cái, hắn sẽ giống như con cún, dãy đuôi chạy lại ngay. Cần gì phải tự hạ thấp thân phận mà đi lôi kéo hắn chứ? Con thì hiểu cái gì, có thể khiến Văn Khúc tinh gián thế. Kẻ này sau này ắt sẽ trở thành lãnh tụ văn đàn. Ngày mai lấy bộ văn phòng tứ bảo mà Giang Nam tuần tra sứ tặng cho ta, chuyển tặng lại cho hắn. Người đọc sách chắc hẳn sẽ thích thứ này. Chà, đó là do Trương đại nhân đã tốn bao tâm tư tìm cho người. Văn phòng thượng hạng đấy, hộ bút huy mặt đỉnh cấp đó, nghiên mực tuyên thành, trị giá cả vạn lượng đấy. Sao ngươi có thể đưa cho hắn chứ? Được rồi, quyết định vậy đi. Ấm Ngọc Sa, bộ văn phòng tứ bảo đó ta đã đòi bao nhiêu lần, cha đều không nỡ cho, vậy mà lại định cho Thẩm Du Xuyên, một kẻ hàng môn thấp kém, hắn xứng sao? Du Xuyên, cuối cùng huynh cũng về rồi. Trưởng công chúa tìm huynh, không có chuyện gì chứ? Không có gì, nàng ấy chỉ muốn thăm dò thái độ của ta thôi, xem ta có tham gia vào đảng tranh hay không. Huynh đã đắc tội với Giang Nam sĩ tộc, nếu không đầu quân cho quan lũng sĩ tộc, chắc chắn sẽ bị cả hai phe liên thủ chèn ép. Lúc đó làm gì còn chỗ cho huynh đệ ta dung thân nữa. Tuy nói cả hai phe đều chẳng phải loại tốt lành gì, nhưng muốn giữ thế trung lập nói dễ hơn làm ma. Vậy Thẩm huynh rốt cuộc định tính thế nào? Ta định tới đầu hay tới đó? Tới đầu hay tới đó? Sáng hôm sau là Thẩm Du Xuyên phải không? Công tử nhà ta cho mời. Nhà ngươi, công tử là ai? Quyền thượng thư hình bộ, Trang đại nhân. Công tử, Trang hãn. Có điều ta cũng từng nghe danh ngươi. Thẩm Du Xuyên. Sau này ấy à, hãy tận lực vì quan lũng sĩ tộc chúng ta mà bán mạng. Cha ta và các thúc bá chắc chắn sẽ bảo kê cho ngươi. Là hắn. Chuyện là thế này, đêm qua tại hạ lỡ quá chén, trong người không được khỏe cho lắm. Tiểu tử, công tử nhà ta là nể mặt ngươi đấy, đừng có rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Nhanh cái chân lên, tên Trang hãn này đúng là coi ta như người hầu kẻ hạ nhà hắn rồi. Thôi bỏ đi, yêu bài của trưởng công chúa lúc nguy cấp chính là bùa hộ mệnh, vẫn là không nên tùy tiện sử dụng. Nhanh lên. Trang huynh nói không sai, Thẩm Du Xuyên, một kẻ hàng môn thấp cổ bé họng, hắn muốn dựa hơi quan lũng sĩ tộc, đâu có dễ dàng như vậy. Cơ hội chúng ta đã cho hắn rồi, có nắm bắt được hay không thì phải xem bản lĩnh của hắn. Công tử, Thẩm Du Xuyên đến rồi. Cũng biết điều đấy, ta còn trẻ người non dạ, là không nắm bắt nổi đâu. Không biết Trang công tử tìm ta là có chuyện gì? Ta bảo ngươi nắm được, tức là ngươi nắm được. Hôm qua ngươi ra sức làm thơ đối phó với chú cháu Cố gia, chẳng qua cũng chỉ là muốn lấy lòng bản công tử mà thôi, chỉ là gia nhập quan lũng sĩ tộc mà thôi. Hôm nay bản công tử sẽ cho ngươi một cơ hội. Ngay cả trưởng công chúa còn đến lôi kéo ta còn cần ngươi để mắt đến sao? Ngươi tính là cái thá gì chứ? Cha ngươi có thể làm quyền thượng thư hình bộ cũng là nhờ hưởng phúc của ta đấy. Đề thi điện thí về biến pháp đồ cường. Cái gì? Đề thi điện thí? Ngươi lại có thể lấy được đề thi điện thí, lại còn đường hoàng mang ra đây? Hắn điên rồi sao? Bất ngờ lắm sao? Ta khuyên ngươi, cái gì không nên hỏi thì đừng hỏi. Ngươi chỉ cần viết 3 bài sách luận, lấy ra trình độ cao nhất của ngươi, giúp 3 người bọn ta đoạt được trạng nguyên. Ngươi muốn ta giúp các ngươi gian lận thi cử, đây chính là tội chết đấy. Bảo ngươi viết thì cứ viết, đâu ra mà lắm lời thế hả? Thẩm Du Xuyên, ta biết ngươi đã liên tiếp đổ đầu 2 kỳ thi, bắt ngươi từ bỏ ngôi vị trạng nguyên, chắc chắn trong lòng ngươi không cam tâm rồi. Nhưng mà cái danh trạng nguyên ấy à, không phải là thứ mà đám con em hàng môn như ngươi có thể mơ tưởng đến đâu. Cho dù ngươi có thể dẫn dụ Văn Khúc tinh hạ phàm cũng không được. Trạng nguyên khóa này bắt buộc phải nằm trong 3 người bọn ta. Ta chưa từng nghĩ đến việc tranh đoạt trạng nguyên, nhưng gian lận thi cử là tội chết. Ta chỉ muốn sống sót thôi, thứ cho ta khó lòng tuân mệnh. Cáo từ. Thẩm Du Xuyên, bản công tử là đang cho ngươi cơ hội đấy. Ta đã nói rồi, ta chỉ muốn được sống. Sống sao? Ngươi đều đã biết đề thi điện thí rồi. Nếu ngươi không ngoan ngoãn phối hợp, ngươi nghĩ mình còn mạng để sống sao? Ta chính là hội nguyên của kỳ hội thí lần này. Nếu chết tại Trang phủ, là Trang công tử cũng khó mà ăn nói. Ta cực kỳ dễ ăn nói. Ta sẽ không để ngươi chết ở Trang phủ. Cha ta là Thị Lan hình bộ, nắm trong tay quyền sinh sát. Tại nơi hoang sơn giả lĩnh, chết một tên sĩ tử hàng môn, không khó đâu nhỉ? Trong mắt bọn họ, ta chỉ là một tên con em hàng môn không chút uy hiếp. Nếu lúc này lấy yêu bài ra, bọn họ nhất định sẽ coi ta là người của trưởng công chúa, ắt sẽ sinh lòng hoảng loạn, ăn ngủ không yên, rất có thể sẽ giết người diệt khẩu. Trang Nam Phong cai quản hình bộ, muốn giết ta dễ như trở bàn tay. Cho dù là trưởng công chúa, cũng chưa chắc tra ra được manh mối. Thẩm Du Xuyên, việc này trời biết đất biết, ngươi biết ta biết, tuyệt đối sẽ không lộ ra nửa phần. Ngươi chỉ cần ngoan ngoãn viết sách luận cho bọn ta, ta nhất định sẽ đưa ngươi gia nhập quan lũng sĩ tộc.
Ta chỉ muốn yên yên ổn ổn tham gia kỳ thi này thôi. Nhưng tại sao bọn họ, hết kẻ này đến kẻ khác, đều muốn nhắm vào ông đây? Đầu tiên là Hạng Minh Yến, giờ lại đến Trang Hãn. Thẩm Du Xuyên à, ngươi đang nghĩ cái gì thế? Ta đã hứa với ngươi rồi, sẽ đưa ngươi gia nhập quan lũng sĩ tộc. Đừng có cho thể diện mà không biết điều. Biết điều chứ? Ta giết. Biết điều. Ta giết ngay. Thế mới phải chứ. Hãn ca, để còn cần. Tài liệu về các cuộc biến pháp trong lịch sử, hiền đệ đều chuẩn bị sẵn cho đệ rồi. Chu đáo quá, cố lên nhé. Làm đi nhé. Tuyệt quá rồi. Có Thẩm Du Xuyên chấp bút cho chúng ta, chắc chắn sẽ đoạt được Trạng Nguyên, không chừng cả bản nhãn, thám hoa cũng lọt vào tay mấy huynh đệ ta. Lát nữa ta đi gọi vài ca kỹ. Huynh đệ chúng ta vui vẻ một bữa ra trò. Được, đa tạ Trang huynh. Trang huynh tốn kém rồi, lần sau để bọn đệ mời, đều là người nhà cả mà. Thế cục thiên hạ, không tiến ắt lùi, vận mệnh ban quốc, không đổi khó hưng. Biến pháp đồ cường, thế tại tất hành. Ta đang sầu vì không biết làm sao dâng lên hoàng thượng và trưởng công chúa cái đầu danh trạng đây. Nếu có thể mượn vụ gian lận khoa cử này để lật đổ nhân vật cốt cán của quan lũng sĩ tộc là Trang Nam Phong, thì cái đầu danh trạng này chẳng phải là quá đủ thành ý rồi sao? Hay lắm. Không hổ danh là thiên tài viết ra Lục Quốc Luận. 3 bài sách luận này, ngôn từ sắc bén, lập ý cao xa, thấu đáo tường tận. Có hùng văn này trong tay, Trạng Nguyên chắc chắn sẽ thuộc về 3 người chúng ta rồi. Du Xuyên à, khá lắm. Ngươi quả nhiên không lừa ta. Bản công tử nói được làm được. Sau kỳ điện thí, nhất định sẽ đưa ngươi gia nhập quan lũng sĩ tộc. Nhưng mà Trạng Nguyên phải là một trong 3 người chúng ta. Cho dù tại điện thí, ngươi có bài hay hơn, cũng không được phép viết. Nghe rõ chưa? Không sai. Nếu ngươi dám tranh Trạng Nguyên với 3 người bọn ta, quan lũng sĩ tộc ta chắc chắn sẽ khiến ngươi có mạng tranh, nhưng không có mạng hưởng đâu. Du Xuyên, nguyện nhất nhất nghe theo Hãn ca. Hiền đệ khách sáo rồi, vậy không còn việc gì nữa, ta đi trước đây. Hiền đệ đi thông thả, không tiễn. Vậy không còn việc gì nữa, ta đi trước đây. Hiền đệ đi thông thả, không tiễn. Trang huynh, có gì đó sai sai thì phải. Tên tiểu tử này đêm qua ở Phong Nguyệt Lâu ngông cuồng không coi ai ra gì. Sao hôm nay hắn lại ngoan ngoãn thế? Liệu trong chuyện này có trá hay không? Ây da, có thể có trá gì được chứ. Cố gia kia tuy nói là dòng dõi thư hương, nhưng chẳng có bao nhiêu thực quyền. Trang bá phụ thì khác hẳn, nắm giữ hình bộ trong tay, muốn bóp chết hắn dễ như trở bàn tay. Hắn làm sao mà không sợ cho được. Ôn huynh à, huynh lo xa quá rồi. Kẻ này chỉ là một tên không quyền không thế, hàng môn sĩ tử. Cho dù hắn có nói ra thì cũng chẳng ai tin, mà cho dù có người tin, hắn cũng chẳng dám nói. Bởi vì làm người giết hộ cũng là gian lận thi cử, cũng có tội, cũng phải ngồi tù. Cho nên việc cấp bách bây giờ là mau chóng học thuộc lòng mấy bài văn kia đi. À đúng. Hãn nhi. Chà, Trang bá phụ đã hẹn gặp Thẩm Du Xuyên chưa? Gặp rồi à? Hắn vừa mới đi. Nói chuyện thế nào? Kết quả ra sao? Trò chuyện rất vui vẻ. Thẩm Du Xuyên đã đồng ý gia nhập quan lũng sĩ tộc của chúng ta rồi. Hơn nữa để tránh hiềm nghi, hắn nói sau kỳ điện thí sẽ đến bái kiến. Như vậy thì tốt quá. Minh Nguyệt biệt chi kinh thước, thanh phong dạ bán minh thiền. Cha ta ấy mà, tính tình quá cổ hủ. Còn định bảo dùng bộ văn phòng tứ bảo, hàng cực phẩm mà Trương đại nhân tặng, để lôi kéo Thẩm Du Xuyên. Nhưng mà hắn cũng xứng sao? Giờ thì hay rồi, bảo vật này thuộc về ta rồi. Trang huynh thật cơ trí, chúc mừng Trang huynh. Trộm đề thi, bắt ông đây giết hộ, lại còn không cho ông tranh Trạng Nguyên. Trang Hãn, ngươi cứ đợi đấy. Ngày diễn ra điện thí, đợi ngươi chép xong, ông đây nhất định sẽ tố cáo các ngươi gian lận ngay tại trận, chứng cứ dành, quyết khiến các ngươi vạn kiếp bất phục. Có điều, mình giết hộ thì cũng là đồng lõa gian lận, phải nghĩ cách để phủi sạch mọi liên quan mới được. Có cách rồi. Thẩm huynh, Du Xuyên, Sở huynh, Hàng huynh, Giang huynh, các huynh sao thế? Du Xuyên, cuối cùng cũng tìm thấy huynh rồi. Huynh xem, mới sáng sớm tinh mơ đã mất tích, mấy người bọn ta lo sốt cả ruột. Bọn ta nghe tiểu nhị nói huynh bị người của Trang phủ bắt đi rồi. Sao rồi? Là thật sao? Là thật. Ta thấy lúc đó các huynh đang ngủ say như chết nên không báo một tiếng. Huynh về an toàn là tốt rồi. À đúng rồi Thẩm huynh, cả ngày nay huynh ở Trang phủ, bọn họ không làm khó dễ huynh chứ? Chuyện giết hộ đó tốt nhất đừng để lộ ra ngoài, kẻo bị dạ lây. Bọn họ dám sao? Ta chính là hội nguyên đứng đầu kỳ thi lần này. Họ gọi ta đến chỉ là hứa hẹn lôi kéo phe cánh thôi. Trời không còn sớm nữa, chúng ta về tử lầu trước đã. Đúng, chúng ta về trước đã. Đi thôi, ta nói cho huynh nghe cái tên Trang, cái tên béo ú đó, hắn vừa sấn tới là đã ngã chổng gió. Ra là vậy à?
Du Xuyên à, đừng quên lời bản thiếu gia đã nói với ngươi, đừng hòng mơ tưởng đến vị trí Trạng Nguyên. Nếu ngươi dám bằng mặt không bằng lòng, thì cho dù có đổ Trạng Nguyên, cũng đừng mong có chỗ đứng nơi triều đường. Khôn hồn một chút, đừng có ăn nói lung tung. Ta làm việc, ngươi cứ yên tâm. Ta có làm Trạng Nguyên hay không không quan trọng, nhưng các ngươi chắc chắn phải chết. Thẩm huynh, Thẩm huynh. Bọn họ đây là... Bọn họ tiếp tục lôi kéo thôi mà. Thẩm Du Xuyên gần đây có động tĩnh gì không? Vẫn chưa. Dù sao đã đắc tội với Giang Nam sĩ tộc, lại bắt hắn tự tuyệt giao với Quan Lũng, cần dũng khí lớn lắm. Thẩm Du Xuyên gần đây có động tĩnh gì không? Vẫn chưa. Dù sao đã đắc tội với Giang Nam sĩ tộc, lại bắt hắn tự tuyệt giao với Quan Lũng, cần dũng khí lớn lắm. Nếu hắn một lòng phò tá quân dương, trẫm nhất định ban cho hắn vinh quang vô thượng. Hy vọng hắn đừng bằng mặt không bằng lòng, khiến trẫm thất vọng. Nếu không... Bệ hạ, giờ lành sắp đến rồi, nên vào điện thôi. Chấm biết rồi. Thần muội hôm nay có hẹn với sứ thần Tây Dực, xin phép cáo lui trước. Hoàng thượng giá lâm. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Bình thân. Tạ chủ Long Ân. Bắt đầu đi, điện thí bắt đầu. Phát đề thi. Bắt đầu đi, điện thí bắt đầu. Phát đề thi. Vậy mà lại thi về biến pháp thật. Trang Hãn, ba người các ngươi chết chắc rồi. Đã đến giờ. Dừng bút. Thu bài. Sau khi trẫm đăng cơ, kỳ thi mùa xuân đầu tiên này, để thể hiện sự coi trọng, trẫm quyết định sẽ chấm bài ngay tại chỗ. Đậu Ái Khanh, Khanh hãy đọc lên. Thần tuân chỉ. Hội nguyên Thẩm Du Xuyên. Bài thi điện thí bắt đầu đọc. Thẩm Du Xuyên, ngươi tuyệt đối đừng làm trẫm thất vọng. Có thể lật kèo Trang Hãn hay không? Chính là xem hôm nay rồi. Thần nghe việc trong thiên hạ, không tiến ắt lùi. Vận mệnh quốc gia không thay đổi thì khó hưng thịnh, nên thi hành khảo tích pháp, dựa vào thu nhập hàng năm, khai khẩn ruộng đất, trị an, chia làm 3 bậc, hàng năm phái người đi tuần tra. Người giỏi thì thăng chức, kẻ kém thì bãi miễn. Tại sao Thẩm Du Xuyên hôm nay toàn viết những thứ luận điệu cũ rích, sáo rỗng thế này? Luận điệu này chẳng có chút mới mẻ nào thì cũng đành đi. Quan trọng là từ ngữ, phong cách, tài tình. So với Lục Quốc Luận và Trị Quốc Sách trước đây thì kém xa một trời một vực. Chuyện này rốt cuộc là sao? Cậy tài khinh người, bị quả báo rồi. Đúng là cạn kiệt tài năng rồi. Cho phép 3 năm không nộp thuế. Đủ rồi, dừng lại cho trẫm. Thẩm Du Xuyên, thế này là sao? Trẫm kỳ vọng vào ngươi cao như vậy, mà ngươi lại viết ra thứ rác rưởi này ư? Bệ hạ bớt giận. Thẩm Du Xuyên, trẫm đang hỏi ngươi đấy. Tên Thẩm Du Xuyên này cũng coi như biết nghe lời, ta còn lo hắn bằng mặt không bằng lòng chứ. Trang huynh, huynh thấy sao? Có muốn đưa hắn kéo vào Quan Lũng sĩ tộc không? Để xem đã. Muốn hắn nghe lời thì không thể cho ăn quá no một lúc được. Trang huynh cao tay thật. Bệ hạ, học sinh có tội. Có người trước kỳ điện thí đã cảnh cáo học sinh, nói học sinh xuất thân hàn môn, không xứng chạm tay vào danh hiệu Trạng Nguyên. Nếu cứ cố chấp tranh giành, chỉ e học sinh có mạng để tranh đấu, nhưng chẳng còn mạng mà hưởng, cho nên học sinh mới không dám bày tỏ nỗi lòng. Cái gì? Lại có chuyện này sao? Kẻ nào to gan như vậy, dám uy hiếp cả cống sĩ, vô pháp vô thiên, quả thực là coi trời bằng dung. Trang huynh, thằng ranh này điên rồi sao? Lại dám vạch trần chuyện này trước mặt mọi người? Sao hắn dám chứ? Trang huynh, chúng ta bây giờ phải làm sao đây? Ta làm sao mà biết được? Ngươi cứ chối, sống chết cũng không được nhận. Dù sao hắn cũng chẳng có bằng chứng. Hạng thị đã bị lưu đày cả nhà rồi.
Vậy mà vẫn còn kẻ dám động tay động chân vào chuyện khoa cử, đây chẳng khác nào tát vào mặt trẫm. Bệ hạ bớt giận. Nói, là kẻ nào? Bệ hạ. Học sinh không dám, có gì mà không dám. Nói đi. Chỉ cần chứng cứ xác thực, trẫm bảo đảm sẽ nghiêm trị không tha. Trẫm muốn xem thử, kẻ nào còn dám dị nghị. Bệ hạ thánh minh, phải trừng trị thật nghiêm. Đứng dậy hết cho trẫm. Đứng lên. Đi. Thay trẫm, chỉ mặc tên đó ra đây. Học sinh, tuân chỉ. Nghiêm các lão, chắc chắn là do Giang Nam sĩ tộc lũ người đó làm đấy. Tài hoa không bằng Thẩm Du Xuyên, nên mới giở trò đê tiện này. Cố Thế Diêm, Thẩm Du Xuyên từng ở Phong Nguyệt lâu đắc tội với chú cháu các người, không lẽ là do cháu trai Cố Thần của ngươi làm chứ? Ăn nói hàm hồ. Tiểu thần, dù có hận Thẩm Du Xuyên đến đâu, nó cũng tuyệt đối không làm ra chuyện tày trời này. Cố Thế Diêm, Thẩm Du Xuyên từng ở Phong Nguyệt lâu đắc tội với chú cháu các người, không lẽ là do cháu trai Cố Thần của ngươi làm chứ? Ăn nói hàm hồ. Tiểu thần, dù có hận Thẩm Du Xuyên đến đâu, nó cũng tuyệt đối không làm ra chuyện tày trời này. Ngươi. Quả nhiên là cháu trai ngươi. Cố Thế Diêm, đừng có ngụy biện nữa. Lẽ nào đúng là Cố Thần? Giang Nam sĩ tộc đúng là to gan lớn mật, đã đổ một Hạng Sùng Văn mà vẫn chưa biết điểm dừng sao? Hạng Sùng Văn bị lưu đày, Chu Chấn Diễn vào tù. Hôm nay mà rụng thêm vài người nữa, thì Giang Nam sĩ tộc này chắc chắn tổn thất nặng nề. Kẻ này vừa mới đầu quân cho phe ta mà đã ra sức như vậy, sau này nhất định phải bồi dưỡng thật tốt. Thẩm Du Xuyên này đã đầu quân cho quan lũng sĩ tộc sao? Trang Hãn, lúc ức hiếp ta là kẻ hạng môn, có từng nghĩ sẽ có ngày hôm nay không? Cái gì? Tiền công tử, Tôn công tử, còn các ngươi nữa, có từng nghĩ sẽ có ngày hôm nay không? Trang Hãn, Tiền Quân, Tôn Lê, to gan thật. Bệ hạ, học sinh bị oan, hắn ngậm máu phun người, cầu xin bệ hạ minh xét. Thẩm Du Xuyên, lão phu niệm tình ngươi là một tài tử, luôn hết mực yêu thương che chở, tại sao ngươi lại công khai hãm hại con trai ta? Nói, có phải là đám người Giang Nam sĩ tộc kia ép ngươi làm không? Thẩm Du Xuyên, trước mặt bệ hạ mà vu khống cống sĩ là trọng tội đấy. Ngươi nói Trang Hãn uy hiếp ngươi, có bằng chứng không? Thẩm Du Xuyên, ngươi nói bọn ta ép ngươi có bằng chứng không? Rõ ràng là do ngươi, Giang Lan hết tài, không giết nổi Văn Chương, lại còn ở đây sủa bậy cắn càng, cắn loạn xạ cả lên. Ta có giết được Văn hay không? Ba người các ngươi không rõ sao? Hắn sẽ không khai ra chuyện lộ đề và chuyện giết hộ chứ? Chắc là không đâu. Nói ra thì chính hắn cũng là gian lận, hắn cũng tiêu đời. Thẩm Du Xuyên, đừng có đánh trống lãng. Ngươi nói con ta có tội, thì đưa bằng chứng ra đây. Bằng chứng uy hiếp ta? Quả thực ta không có. Thằng danh con miệng còn hôi sữa, không đưa được bằng chứng, mà dám cắn càng cống sĩ ngay tại điện thí. Đây rõ ràng là tội khi quân phạm thượng. Bệ hạ, khẩn cầu người tống tên này vào đại lao, chờ sau mùa thu hỏi tội. Nhưng ta có bằng chứng gian lận của ba người bọn họ. Hắn nói bậy. Gian lận ư? Thật hay giả vậy? Uy hiếp Thẩm Du Xuyên, không cho hắn phát huy thực lực, tuy cũng là phạm tội, nhưng cùng lắm chỉ là quấy rối khoa cử. Nhưng nếu là gian lận, thì đó là trọng tội đấy. Nếu Thẩm Du Xuyên thực sự đưa ra được bằng chứng, thì không chỉ Trang Hãn ngươi tiêu đời, mà cả cái nhà họ Trang các ngươi cũng tiêu tùng luôn. Ăn nói hàm hồ. Nhà họ Trang ta gia phong nghiêm ngặt, con ta sao có thể làm chuyện đó? Bệ hạ, chính là ba người bọn họ. Ba người bọn họ dùng tính mạng của học sinh ra uy hiếp, ép học sinh phải giao bài cho họ, đã viết thay 3 bài sách luận. Còn có bọn họ lại dám đánh cắp đề thi của kỳ thi lần này, còn mạnh miệng tuyên bố rằng không những phải đoạt lấy trạng nguyên mà còn muốn thâu tóm cả thám hoa, bản nhãn, tất cả đều thu về tay quan lũng sĩ tộc. Đánh cắp đề thi sao? Chuyện này là thật hay đùa vậy? Tính chất vụ việc này còn nghiêm trọng hơn sao chép nhiều. Nếu chuyện này là thật thì không biết sẽ liên lụy đến bao nhiêu người, máu chảy thành sông, đầu rơi xuống đất. Bệ hạ, hắn đang tung tin đồn nhảm, vu khống Trang gia chúng thần đời đời trung lương. Hắn là đang ngậm máu phun người, hãm hại Trang gia. Bệ hạ, khuyển tử tuy có chút ngỗ nghịch, nhưng tuyệt đối không thể nào làm ra chuyện đại nghịch bất đạo như vậy. Kính xin bệ hạ minh xét. Thẩm Du Xuyên, lão phu đắc tội gì với ngươi mà ngươi lại muốn dồn Trang gia vào chỗ chết như vậy? Bệ hạ, nếu bệ hạ không tin, có thể cho người mang bài thi của ba người bọn họ ra đây, học sinh có thể đọc thuộc lòng ngay tại chỗ. Sao ngươi dám? Người đâu? Lấy bài thi lên đây. Thần trộm nghĩ, việc trong thiên hạ không tiên ác sẽ lùi, vận mệnh quốc gia không thay đổi thì khó mà hưng thịnh. Nay quốc vận thái bình đã lâu, nhưng tệ nạn tích tụ đã quá sâu, như bệnh nan y quấn thân, nếu không dùng thuốc mạnh, rằng sẽ có nguy cơ sụp đổ. Hay lắm, mang qua đó cho văn võ bá quan cùng xem. Từ thời Tam Đại trở đi, trị quốc không có phép tắc cố định, làm lợi cho nước thì chẳng cần nề cổ, thương quân biến pháp, bỏ tỉnh điện, thưởng canh chiến, mới giúp nước Tân chiếm được thế vững chãi nơi hào hàm. Không sai, hắn đọc đúng y chang bài sách luận của Trang Hãn. Xem ra
lời Thẩm Du Xuyên nói là sự thật. Nếu không, thì giải thích thế nào việc điển thí vừa mới kết thúc mà hắn đã có thể đọc lầu lầu bài văn của Trang Hãn như thế? Trang đại nhân, vừa rồi ông còn leo lẻo cái mồm, nói Cố gia chúng ta nhắm vào Thẩm Du Xuyên. Nhưng mà, không ngờ tới. Hóa ra là lửa cháy từ sân sau nhà ông đấy. Chuyện này không thể nào. Thế này là sao hả? Nghịch tử, ngươi, ta cầu xin ngươi. Đừng đọc nữa. Đừng đọc nữa mà. Cầu xin à? Ta cứ đọc đấy. Thói quan lại tham nhũng, chính là điềm báo quốc gia diệt vong. Quan lại ngày nay, hoặc luồn cuối cầu vinh, coi chức tước là cây hái ra tiền, hối lộ thành thói. Đây là sách luận của Tiền Quân. Xem ra Du Xuyên nói không sai. Hôm đó hắn bị đưa đến phủ họ Trang, xem ra là bị ép viết sách luận. Tên Trang Hãn này đúng là cầm thú không bằng. Nay nếu vẫn giữ lời lối cũ, ngại khó không tiến, thì biên họa mãi không yên. Nữ chân ắt sẽ giày xéo Trung Nguyên, tông miếu xã tắc sẽ hóa thành tro bụi. Chuyện này, ba kẻ này, tô gan thật đấy. Thần biết con đường biến pháp, ắt gặp muôn vàn trắc trở. Cựu thần ắt lấy danh nghĩa tổ tông để ngăn cản, cương hào thì ngầm gây rối loạn, dùng tiền tài câu kết chống đối. Đủ rồi. Bệ hạ, lời học sinh nói câu nào cũng là thật. Nếu có nửa lời gian dối, xin chịu cực hình. Mang kiếm lại đây. Trang Hãn, Tiền Quân, Tôn Lê, các ngươi giỏi lắm. Bệ hạ bớt giận. Các ngươi bảo chậm bớt giận thế nào được? Đề thi trẫm ra trong thâm cung, lễ bộ còn chẳng biết, mà bọn chúng lại tường tận như vậy. Trang Nam Phong, ngươi cài cắm tai mắt đến tận bên cạnh trẫm rồi sao? Con trai ngươi muốn làm trạng nguyên, thì ngươi trộm đề thi cho hắn. Nếu hắn muốn làm hoàng đế, có phải ngươi cũng định ngầm mưu sát vua không? Bệ hạ bớt giận, thần tuyệt đối không biết gì về chuyện này ạ. Nghịch tử, nói mau, ai cho ngươi cái gan, dám trộm đề thi hả? Cha ơi, con biết lỗi rồi, con cũng chỉ là con nhất thời hồ đồ thôi cha ơi. Câm miệng, mày muốn hại chết cha, hại chết cả cái nhà họ Trang này sao? Ta bảo ngươi đi kết giao với Thẩm Du Xuyên, ngươi thì hay rồi, dám ép nó giết bài hộ ngươi. Thằng nghịch tử này, nghịch tử. Đủ rồi. Nói, đề thi trẫm ra, sao lại nằm trong tay ngươi? Bệ hạ tha mạng, còn không mau khai ra, đề thi rốt cuộc lấy ở đâu? Trang Nam Phong, đừng diễn nữa, trẫm không tin đâu, ngươi làm cha mà lại không biết gì. Bệ hạ, thần xin thề trước liệt tổ liệt tông họ Trang, thần thật sự không biết gì cả. Vẫn còn già mồm. Được, trẫm sẽ cho ngươi đổi chỗ ở, để xem miệng ngươi còn cứng được bao lâu. Người đâu? Giải cha con Trang Nam Phong cùng Tiền Quân, Tôn Lê tống vào thiên lao, truyền lệnh đại lý tự phải dùng mọi thủ đoạn bắt toàn bộ những kẻ liên quan, đào tận gốc tróc tận rễ cho trẫm, nghiêm trị không tha. Đào tận gốc tróc tận rễ cho trẫm, nghiêm trị không tha. Bệ hạ, là lỗi của tội thần, là tội thần gian lận. Chuyện đó tội thần sẽ khai ra tất cả những người liên quan. Xin người giơ cao đánh khẽ, tha mạng cho cha con với ạ. Bệ hạ, thần dám bảo đảm Trang đại nhân tuyệt đối không biết chuyện này. Trước đây Hạng Sùng Văn cũng bày tỏ là hoàn toàn không hay biết. Nghiêm các lão sao lại không xin tha cho hắn một câu? Nghiêm các lão, ngài đúng thật là lãnh tụ tốt của quan lũng sĩ tộc đấy. Trẫm vốn định sau kỳ điện thí sẽ đưa Khanh lên làm thủ phụ, nhưng Khanh thật không biết cố gắng. Ta, Thẩm Du Xuyên, tại sao ngươi lại làm như vậy hả? Ngươi đã đắc tội với Giang Nam sĩ tộc, ta có lòng tốt muốn kết giao với ngươi. Ngươi không nhận thì thôi, cớ sao lại hãm hại ta? Kết giao ư? Ta đắc tội với Giang Nam sĩ tộc chẳng qua chỉ để tự bảo vệ mình, nhưng trong mắt các người, ta lại trở thành kẻ đi nịnh bợ quan lũng sĩ tộc các người. Các người hống hách sai bảo ta, ép ta gian lận, thậm chí còn dọa giết ta. Thế này mà gọi là kết giao à? Vậy ngươi đắc tội Giang Nam sĩ tộc, lại đắc tội quan lũng sĩ tộc bọn ta, sao hả? Ngươi không sợ hai phái trả thù sao? Trả thù? Nếu không nhờ bệ hạ thánh minh, ta đã chết rũ xương trong một từ lâu rồi. Cái mạng này là do bệ hạ ban cho. Quân ân sâu tựa biển, thần tiếc nặng như non, có thể thay bệ hạ trừng trị lũ trộm cướp các người. Thẩm Du Xuyên ta, có gì mà phải sợ? Nói hay lắm. Hay cho câu quân ân sâu tựa biển, thần tiếc nặng như non, văn võ bá quan đại càng ta. Nếu ai cũng có lòng trung quân như vậy, thì làm sao sinh ra loại người như Trang Hãn được? Ta cứ tưởng Thẩm Du Xuyên sẽ đầu quân cho quan lũng sĩ tộc, không ngờ hắn lại đâm cho quan lũng sĩ tộc một nhát chí mạng. Bây giờ hắn đắc tội cả hai phe rồi, sau này ở trong triều là cũng giống bọn mình. Nửa bước khó đi thôi. Bọn mình có làm náo loạn long trời lỡ đất thế đâu. Đừng nói chuyện sau này nữa. Hôm nay quan lũng sĩ tộc tuyệt đối sẽ không tha cho hắn đâu. Đừng quên, thi hộ cũng là gian lận đấy. Bệ hạ, học sinh gian lận, cam tâm tình nguyện nhận tội, nhưng Thẩm Du Xuyên giết hộ cũng là sự thật. Gian lận thi cử, hắn có phần, tống giam cũng phải có hắn. Thẩm Du Xuyên dám hại ta, ngươi cũng đừng hòng sống yên. Không sai, bệ hạ, tội của Trang Hãn không thể tha thứ, nhưng Thẩm Du Xuyên giết hộ cũng là đồng phạm, phải nghiêm trị. Quả nhiên, quan lũng sĩ tộc đến báo thù rồi. Bệ hạ, Thẩm Du Xuyên là bị người ta ép buộc, hơn nữa tố giác có công, thần cho rằng có thể lấy công chuộc tội. Triều đình cũng có pháp độ của triều đình. Trang Hãn gian lận, hắn nên bẩm báo quan phủ, xử lý theo luật, chứ không phải nhân lúc điện thí ăn nói càng rỡ. Này lão già, ông có muốn nghe thử xem ông đang nói cái quái gì không? Cha hắn
lại là quyền thượng thư hình bộ, phụ trách án hình sự trong thiên hạ. Ta đi báo quan ư? Chẳng phải là tự chui đầu vào rọ sao? Bất kể lý do gì, gian lận chính là gian lận. Xin bệ hạ bắt Thẩm Du Xuyên cùng tống vào ngục. Bệ hạ, Du Xuyên là... Câm miệng. Triều đình đang nghị sự, đâu đến lượt các ngươi lên tiếng. Bệ hạ, thần tán thành. Xin bệ hạ tống giam Thẩm Du Xuyên. Xin bệ hạ tống giam Thẩm Du Xuyên. Đám giang nam sĩ tộc này cũng hùa theo xem kịch vui. Ta thấy hai phe này định ngầm bắt tay nhau, chuẩn bị trừ khử Thẩm Du Xuyên trước. Cái gai trong mắt không thuộc phe nào này, giống như trước đây vu khống chúng ta gian lận vậy. Xin bệ hạ tống giam Thẩm Du Xuyên. Các ngươi hay lắm, hay lắm. Giang Nam, Quan Lũng, hai phe như nước với lửa. Vậy mà cũng có lúc đồng lòng nhất trí thế này, muốn dồn ép người trung thành với trẫm vào chỗ chết đến thế sao? Để các ngươi mãi mãi thâu tóm triều đình đúng không? Bệ hạ bớt giận, thần chỉ là tâu bày theo luật. Bệ hạ, sĩ tử trong thiên hạ đang nhìn vào. Nếu không xử lý kẻ gian lận, thì uy nghiêm của triều đình để đâu? Uy tín của khoa cử còn đâu? Xin bệ hạ xử lý Thẩm Du Xuyên theo pháp luật. Cầu xin bệ hạ trừng trị Thẩm Du Xuyên. Đáng chết, khó khăn lắm mới gặp được một kỳ tài ngàn năm có một trung thành với trẫm, còn chưa kịp làm quan, chẳng lẽ cứ thế mà bị hủy hoại sao? Thẩm Du Xuyên, ngươi hại ta vào tù, hủy hoại tiền đồ của ta. Ngươi cũng đừng hòng sống yên ổn, cùng xuống địa ngục đi. Kéo ta xuống địa ngục ư? Nằm mơ đi. Học sinh tuy không báo quan, nhưng không phải làm bừa, mà là phụng mệnh hành sự. Nói bậy. Đã không báo quan, thì ngươi phụng mệnh ai hả? Trưởng công chúa. Học sinh đã từng đem chuyện này bẩm báo với trưởng công chúa. Điện hạ vì muốn lấy được bằng chứng, đã bảo ta án binh bất động, đợi sau khi nộp bài mới vạch trần sự việc. Trưởng công chúa, ngươi là cái thá gì mà quen biết được trưởng công chúa? Trưởng công chúa, câm miệng. Là thật hay giả? Mời trưởng công chúa đến hỏi là biết ngay. Đâu đến lượt ngươi ở đây càng rỡ. Truyền trưởng công chúa. Tên Thẩm Du Xuyên này cũng khá lanh lợi, biết mượn danh Nguyệt Nhi để thoát thân. Lý công công khoan đã. Bệ hạ, thần cho rằng nếu điện hạ đã ra lệnh cho Thẩm Du Xuyên thì chỉ cần bảo hắn đưa ra thủ dụ là được, không cần làm phiền điện hạ đích thân tới đây. Láo xược. Nghiêm Hoa, ngươi có ý gì? Bệ hạ, Thẩm Du Xuyên tài hoa xuất chúng. Nghiêm các lão là sợ trưởng công chúa vì mến mộ nhân tài mà cố ý bao che. Ngươi, lời Cố học sĩ nói chính là ý của lão thần. Thẩm Du Xuyên đã là phụng mệnh, vậy thì hãy đưa thủ dụ của điện hạ ra để chứng minh đi. Được lắm. Được. Bệ hạ, xin hãy yêu cầu Thẩm Du Xuyên đưa ra bằng chứng, nếu không, sĩ tử trong thiên hạ là sẽ nghi ngờ bệ hạ và trưởng công chúa bao che cho gian lận, làm tổn hại uy nghiêm của hoàng gia. Làm sao đây? Đáng chết. Hai phái Giang Nam và Quan Lũng liên thủ gây sức ép, rõ ràng là quyết tâm muốn trừ khử Thẩm Du Xuyên. Thủ dụ chứ gì? Thủ dụ? Ta quả thực không có. Thủ dụ? Ta đúng là không có. Thấy chưa? Hắn đang nói láo đấy. Hắn vừa gian lận, lại vừa bám giấy trưởng công chúa. Nhưng ta có lệnh bài trưởng công chúa ban tặng, cho phép ta tiền trảm hậu tấu. Đây chính là vật chứng. Ôi chao, đây là... Cái này. Đây đúng là phụ chính lệnh bài của trưởng công chúa. Móa nó. Thật không ngờ Nguyệt Nhi lại đem lệnh bài giao cho Thẩm Du Xuyên. Xem đám người này còn lời gì để chối cãi nữa không? Bệ hạ, công chúa nói đề thi lần này bị đánh cắp là do người bên cạnh bệ hạ làm. Không thể bứt dây động rừng, phải đợi sau khi nắm được bằng chứng thép mới được bẩm báo với bệ hạ. Hay lắm, tốt lắm. Nguyệt Nhi thật có lòng, cũng may là hoàng muội cơ trí. Nếu báo trước cho trẫm, e rằng lũ trộm cướp nào đó đã cao chạy xa bay rồi. Tấm phụ chính lệnh bài này là do tiên đế lúc lâm chung đã ban cho trưởng công chúa. Trẫm nhớ Nghiêm các lão và Cố học sĩ lúc đó cũng có mặt mà nhỉ. Lại đây, nhìn cho kỹ tấm lệnh bài này, xem có phải đồ giả không. Quả thực là hàng thật. Cố học sĩ, khanh nói cho trẫm nghe xem quyền hạn của lệnh bài này lớn đến đâu. Lệnh bài ở đâu? Như trưởng công chúa đích thân tới đó, chỉ cần không phải tội thông đồng với địch bán nước thì mọi việc đều có quyền tiền trảm hậu tấu. Thẩm Du Xuyên có mưu phản không? Thẩm Du Xuyên có mưu phản không? Không ạ. Vậy hắn một mình dấn thân vào cuộc thu thập bằng chứng thép việc Trang Hãn gian lận, có được coi là tiền trảm hậu tấu không? Dạ, được tính ạ. Đã như vậy, còn có dị nghị gì không? Thần không có dị nghị. Trang Hãn, ngươi còn lời gì để trăn trối không? Sao có thể? Sao ngươi thực sự đã bám giấy trưởng công chúa sao? Hèn gì ngươi lại không sợ trời không sợ đất như vậy. Uổng công bọn ta cứ tưởng ngoài việc đầu quân cho Quan Lũng sĩ tộc, hắn đã cùng đường mạt lộ. Trang huynh à, chúng ta sơ suất rồi, sơ suất quá rồi. Lôi ra ngoài. Bệ hạ. Thẩm Du Xuyên không sợ cương quyền,
một mình dấn thân vào hang cọp, lấy được bằng chứng thép, diệt 3 người Trang Hãn gian lận, tấm lòng trung quân, trời đất chứng giám. Chẩm, rất lấy làm an ủi. Xem ra, ta đã đem quan lũng sĩ tộc ra làm vật tế, một trong những nhân vật cốt cán là Trang Nam Phong, coi như là đầu danh trạng dâng lên. Hoàng đế rất hài lòng. Bệ hạ, cái mạng này của học sinh đều là do bệ hạ ban cho, học sinh nguyện vì bệ hạ, gan ốc lầy đất, cũng không từ nan. Cô thần khả khí, nhưng tuyệt đối không đánh mất khí tiết. Hay cho câu, cô thần khả khí, nhưng tuyệt đối không đánh mất khí tiết. Giang võ bá quan trong triều, phe cánh mọc lên như nấm, toàn là những kẻ luồn cuối, trục lợi. Thứ trẫm cần chính là một cô thần như ngươi. Tấm đầu danh trạng của ngươi, trẫm rất hài lòng. Ngươi yên tâm, trẫm tuyệt đối sẽ không bạc đãi ngươi, chỉ mong sau này cung thần chúng ta không phụ lòng nhau. Báo quân hoàng kim đài thượng ý. Đề Huyền Ngọc Long. Vị quân tử. Báo quân hoàng kim đài thượng ý. Đề Huyền Ngọc Long vị quân tử. Thơ hay, chí khí lắm, thực chấn động tâm can. Quả không hổ danh là Thẩm Du Xuyên. Người đâu? Bệ hạ, những bài sách luận Thẩm Du Xuyên viết thay Trang Hãn và 2 người kia, ngôn từ sắc bén, văn chương trác tuyệt, bút lực vẫn hùng hồn như xưa, rất hợp ý trẫm. Chẩm, nay khâm điểm ngươi trở thành trạng nguyên khoa ân đầu tiên của trẫm. Bệ hạ, những bài sách luận Thẩm Du Xuyên viết thay Trang Hãn và 2 người kia, ngôn từ sắc bén, văn chương trác tuyệt, bút lực vẫn hùng hồn như xưa, rất hợp ý trẫm. Chẩm, nay khâm điểm ngươi trở thành trạng nguyên khoa ân đầu tiên của trẫm. Bệ hạ, muôn vàn không thể, danh vị này tuy tốt, nhưng 3 bài sách luận kia không phải do học sinh làm ngay tại trường thi. Nếu cứ thế phong làm trạng nguyên, là khó khiến thiên hạ tâm phục khẩu phục. Học sinh khẩn cầu bệ hạ, xin bệ hạ ra đề lại, có như vậy mới được coi là công bằng, chính trực. Ái Khanh nói rất có lý. Truyền chỉ cho Tư Thiên Giám chọn lại ngày lành, tổ chức lại điện thí. Lần này trẫm sẽ đích thân ra đề, không để cho bất kỳ kẻ nào có cơ hội trộm đề nữa. Bệ hạ thánh minh. Thẩm Du Xuyên, ngươi đã chuẩn bị sẵn sàng chưa?